Gì, toàn là mấy cái giật tít quảng cáo mà thôi. Chả khác gì mấy con zombie ở nước kế bên N năm trước. Đúng thế, ở kia có Hoa Khôi chia tay thú vị phết, oái, đúng là Hoa Khôi Sở Thanh Ly kìa. Nữ thần Lily cuối cùng cũng dứt được cái đuôi bạn trai của cô ấy sao? Để tôi nói cho mà nghe, nữ thần chính là vì muốn thoát nghèo, nên sớm đã lấy được giấy báo trúng tuyển của Đại học Thanh Thành, trong khi bạn trai thì thậm chí còn không thể vào được một trường đại học chính quy. Tương lai của hai người đó, căn bản là không cùng một thế giới. Bạn trai tên là Phương, Phương cái gì nhỉ? Phương Dịch, em nghĩ kỹ rồi, em cảm thấy giữa chúng ta đúng là không thực tế, tình yêu thời học sinh cuối cùng cũng sẽ đi đến vào cái khoảnh khắc chúng ta đều thức tỉnh. Có lẽ chỉ đến lúc này chúng ta nên nhận ra rằng chúng ta không phù hợp để nắm tay nhau đi suốt cuộc đời, cần có dũng khí và cũng cần môn đăng hộ đối, vì vậy, chúng ta chia tay đi, ha ha, chẳng sao cả, cho dù anh có cố gắng níu giữ tôi như thế nào đi nữa thì cũng không thể được đâu. Sao anh ta chẳng nói gì thế nhỉ? Chẳng lẽ là vì bị đả kích quá lớn nên sụp đổ rồi sao? Hay là não anh ta có vấn đề? Đương nhiên rồi, đó là Hoa Khôi của trường đấy, sao còn không mau quỳ xuống cầu xin ngay đi chứ? Hai, nhưng trong bộ dạng anh ta thế này, vốn dĩ không xứng với Bạch Phú Mỹ đâu. Cóc ghẻ muốn đòi ăn thịt thiên nga, chả thà thay bằng tôi, được, cô ấy liền bất ngờ, không có chuyện khác để nói nữa đúng không? Vậy thì tôi đi trước đây, này, anh, sao lại như thế này? Là giả vờ, hay là thật đây, còn có chuyện gì nữa? Tôi mặc kệ trong lòng anh đang nghĩ cái gì, và mặc kệ anh dùng cách nào, thì tôi cũng sẽ không quay lại với anh đâu. Anh đã rõ rồi chứ? Đừng có tự mình đa tình nữa, Hoa Khôi à, tôi rất bận, không phải chứ cứ qua loa như vậy sao? Sở Khuynh Ly và những người này vốn không hề biết hay nhận thức được cuộc khủng hoảng sắp xảy ra. Tiền bạc, học lực hay là các chuẩn mực của xã hội hiện đại, tất cả đều sẽ là đống cho bụi, bọn họ cũng không biết. Mình của hiện tại là một người trùng sinh xuyên không quay trở về hiện tại từ một thảm họa trong tương lai. Sở Khuynh Ly trước mặt mình bây giờ cũng chỉ là một người quen cũ xa lạ mà thôi. Mình bây giờ còn có nhiều thứ cần quan tâm hơn, Hoa Khôi thì có làm sao, đánh giá thì như thế nào, dù sao thì tất cả cũng sẽ bị lật tùng lên cả. Ngụ ý cơ thực sự chính là tất cả con người trên Lam Tinh. Câu chuyện này bắt đầu từ đêm qua, Phương Dịch mở mắt ra, phát hiện thấy sau 364 ngày và 11 giờ 59 phút, linh khí sẽ bắt đầu khôi phục hoàn toàn. Một khi linh khí khôi phục bắt đầu, thì thế giới sẽ trải qua những thay đổi chấn động không thể lường trước. Các chuẩn mực xã hội sẽ được xáo trộn lại và thời đại của những người tu hành sẽ đến. Sức mạnh chính là tiêu chuẩn cho tất cả. Đợi một chút, cậu là ai? Từ đó phát luồn sáng xuất hiện một bảng thông báo, bản hệ thống đến từ vũ trụ tối thượng, sử dụng thuật toán đỉnh cấp bí ảo của vũ trụ, có thể dựa vào linh vật mà ký chủ tiếp xúc, tự động viết ra công pháp tương ứng số công pháp đang nắm giữ, không. Cậu ấy đưa tay lên và chạm xuyên qua bảng hệ thống, từ trong đó xuất hiện ra một cái đầu sói, nó mở hàm răng, còn to hơn cả Phương Dịch. Đây là, có một người phía trong họng, đây đã từng là kết cục của một người bình thường như cậu, và cũng là kết cục của hàng tỷ người trên Lam Tinh, đã từng, là tôi ư. Mình nhớ lại rồi, kiếp trước mình chỉ là một người bình thường bị ép buộc. Rất khó khăn để sống sót, lúc đó mình chỉ muốn vượt qua, thoát khỏi trận thảm họa này, chỉ là mình đã chứng kiến đất nước sụp đổ, vạn dân gặp họa, nhưng cuối cùng cũng không thể thoát khỏi sự truy đuổi của quái vật biến dị, mình đã chết trong tuyệt vọng, nhưng trong lòng đầy sự không cam và báo thù, muốn đạt tới đỉnh phong, có lẽ vì vậy mà mình đã được hệ thống này lựa chọn và quay trở lại hiện tại, một năm trước khi linh khí chính thức được phục hồi. Hiện tại, hầu hết mọi người đều không cảm nhận được bất cứ điều gì về sự hồi phục của linh khí. Trong thời gian này, mình sẽ tận dụng mọi sự bất thường do linh khí tạo ra. Hệ thống đang tiến hành một lượt phần định mới, ký chủ đã ràng buộc với bản hệ thống, khởi động đường đua mới, mọi thứ trên thế giới đều có thể được dùng làm tài liệu cho bản hệ thống biên tập, hãy nỗ lực thu thập, tập hợp năng lực và công pháp cường đại để trở thành người tu hành cường mạnh, giải cứu thế giới. Tình hình mà nhân loại đang phải đối mặt hiện nay cực kỳ nghiêm trọng, đây là điều chưa từng thấy trong lịch sử. Chúng ta không thể tìm ra câu trả lời từ quá khứ, mà chỉ có thể dựa vào khả năng của chính bản thân và cố gắng hết sức để thích nghi với môi trường. Đây là chính quyền vậy mà không xoa dịu hay phủ nhận những bất thường gần đây, mà thay vào đó lại kêu gọi người dân thực hiện các biện pháp phòng ngừa. Hành vi này chính là lời cảnh báo mà chính phủ Hạ Quốc không thể diễn đạt rõ ràng mà đã cố tình phát ra. Trước đây, những báo cáo về hiện tượng quái lực loạn thần tuyệt đối sẽ không bao giờ được lan truyền qua màn ảnh rộng như thế này. Cách tiếp cận thầm lặng và tinh tế này chính là phương pháp nhất quán của Hạ Quốc, điều mà có thể khiến người dân giữ được cái đầu lạnh và tin tưởng vào đất nước. Làm như này quả thực khá tốn công và phiền phức, nhưng hiệu quả thì tốt hơn nhiều so với súng GATLING được mua miễn phí ở cửa hàng bên cạnh. Đúng rồi, hệ thống đã nhắc nhở,
mọi thứ đều có thể cho mình sử dụng, vậy chẳng phải là nói ở đâu có dị tượng là mình nên đi tới đó sao? Đại học Thanh Thành yêu cầu sinh viên chú ý an toàn và thực hiện các biện pháp chống nắng. Cường độ tia cực tím tại Đại học Thanh Thành đã đạt mức cao nhất trong gần 100 năm. Các trường đại học nổi tiếng hiện nay cũng thổi phồng như thế này à? Với nhiệt độ cao như vậy thì mọi người đã chết từ lâu rồi. Đúng là tin giả, tin này đã mua hot search à? Đợi đã, tại sao thời tiết lại có thể khác biệt đến thế nhỉ? Đại học Thanh Thành chỉ cách đây 15 phút đi xe thôi mà, chỉ số tia cực tím, không, có vấn đề. Việc báo cáo của học sinh sẽ diễn ra bình thường, vui lòng tránh các khu vực có tia cực tím mạnh ở cổng phía Bắc và đi qua các ngã tư khác như bình thường. 74 độ C, được lắm. Trên thế giới này, khi có điều gì bất thường xảy ra, thì hầu hết mọi người đều không quan tâm và chỉ coi đó là một mánh lới quảng cáo. Chỉ có mình mới biết, kỳ ngộ đầu tiên của mình đã đến rồi. Đây là cổng phía Bắc của trường Đại học Thanh Thành có ít người nhất. Quả nhiên là bất thường. Đây là, cậu ấy đưa tay ra, chạm vào những hạt nhỏ lơ lửng trên không, hạt đó phát sáng, phát hiện thuộc tính dương rung động kịch liệt, mở khóa mẫu dữ liệu thuộc tính dương. Luồng ánh sáng đó nuốt chửng Phương Dịch, và phát sáng rất mạnh, tôi bị ảo giác rồi à? Có siêu SAIIANX man ư? Rõ ràng đây là có sứ đồ xuất hiện. Đã xong chưa? Sao mình cảm thấy như sắp chết đến nơi rồi, biên tập thành công bạn đã nhận được công pháp thuộc tính dương, Kim Dương hô hấp pháp, Đại học Thanh Thành, bạn học, có cần tôi giúp cậu xách hành lý không? Bạn học, em định đến tòa nhà nào thế? Em đã biết đường chưa? Anh có thể đưa em đến đó này. Bạn học, đây là thông báo tuyển dụng của câu lạc bộ chúng tôi, em xem qua một chút nhé. Nếu như có hứng thú, thì em có thể để lại số điện thoại liên lạc, cảm ơn, không cần đâu, he. Cũng may là anh với em đều được nhận vào cùng một thành phố khoảng cách nửa tiếng cũng không xa lắm đâu, đúng vậy, thế là chúng ta có thể ngày ngày gặp mặt nhau rồi. Não yêu đương, phía sau cô ấy có một luồng sáng thẳng lên trời, cảnh báo nhiệt độ cao tại hoa viên phía Bắc của trường. Xin vui lòng tránh xa cổng phía Bắc, không được đến gần. Dạo này có nhiều chuyện quái lạ xảy ra khắp nơi. Không được, mình phải đi xem sao. Cổng phía Bắc, cậu ấy đã bị cháy đen, phù, ngưng vọng liệt dương hít thở mãnh liệt, có thể lợi dụng công pháp kim dương hô hấp, tiến hành tẩy thể, công pháp được viết cho bạn, không cần phải học, đã mở khóa nhận được điểm biên tập 50. Điểm biên tập, đây lại là thứ gì nữa vậy? Thôi mặc kệ, rõ ràng là có ích, còn cách dùng cụ thể như thế nào thì để sau xem. Vừa rồi cậu có cảm thấy bầu trời đột nhiên tối sầm lại không? Tôi còn cảm thấy vừa rồi, đột nhiên lại mát mẻ hơn một chút. Này, mau nhìn kìa. Ở cổng Bắc có nhiều người thật đấy. Tụ tập đông người như thế làm cái gì? Không phải đã gửi tin nhắn không cho phép đến sao? Hiệu trường Đại học Thanh Thành, các em mau đi báo cáo đi. Những ai không báo cáo sẽ bị trừ điểm. Xin hãy thiết lập vòng cảnh giới, chặn hoàn toàn khu vực cổng Bắc lại. Được, bạn đã thanh lọc khu vực ô nhiễm loại A cổng phía Bắc của Đại học Thanh Thành, khu vực ô nhiễm. Các điểm dị thường sẽ được chính phủ Hạ Quốc đánh dấu, nơi tạo ra năng lượng của linh khí hồi phục, với các mức độ ngụ ý hiểm khác nhau, lĩnh vực ô nhiễm. Lại còn cả chính phủ Hạ Quốc đánh dấu nữa. Lẽ nào ngoài mình ra, đã có, báo động, cổng phía Bắc sắp đóng. Vui lòng sơ tán ngay lập tức, người mặc đồng phục đằng kia là quân đội à? Có chuyện gì thế? Không hay, động tĩnh quá lớn, nên đã kéo người đến rồi, đi thôi. Người trùm áo choàng đi tới, và dừng lại, người đó ngồi xuống và lấy tay chạm xuống đất, và đưa lên người, là do người tạo ra, chẳng lẽ, lại có người tiếp xúc linh khí từ sớm xuất hiện à? Do người làm, linh khí, cái gì cơ, cái hiện tượng đáng sợ này, là do người làm sao? Không đúng, cái bóng người vừa rồi là, Phương Dịch. Đừng có ngơ thế, Sở Khuynh Ly, với thành tích như vậy, thì làm sao anh ta có thể xuất hiện ở Thanh Thành được? Nhà của Phương Dịch, chuyện gì đang xảy ra vậy? Cái hơi nóng này, cảm giác cứ tỏa ra từ cơ thể của mình không dứt. Trường nước lạnh, bật điều hòa, đều không thể làm giảm được, cứ thế này, thì đêm nay ngủ sẽ không được ngon đâu, đợi đã, hôm nay đã gây ra chuyện lớn như vậy, thì liệu có ai phát hiện ra không ta? Mình phải xem lại mới được, tìm kiếm số 1, Hiệp hội tu hành linh khí cập nhật bảng cảnh giới mới. Hiệp hội tu hành linh khí, có chút ấn tượng, hình như ở kiếp trước, có xuất hiện một hiệp hội trực tuyến, thỉnh thoảng có công bố một số quy tắc tu luyện, nhưng vào thời điểm đó, phần lớn mọi người đều nghĩ rằng đó là một tiểu thuyết gia đang viết chơi tu tiên hiện đại. Khoan đã, chẳng lẽ người mà mình gặp ở Đại học Thanh Thành trước đó chính là mở ra chi tiết về cảnh giới của người tu hành, nhất cảnh, quỷ phủ thần công dựa vào thiên địa linh khí để tạo ra bình khí nhân giang, nhị cảnh, tạo linh, mượn sức mạnh thiên địa, mở ra thần linh huyết mạnh, tạo ra khí nội linh, tam cảnh, kim cương,
huyết mạch linh khí kim cương bất hoại, bách cốt quân thông, có quyền năng nắm giữ thuộc tính. Tứ cảnh, thần nguyệt, dùng sức mạnh tu lớn đột phá ước thúc thiên địa, tích tụ tín ngưỡng tạo ra tân thàn, ngũ cảnh, húc nhật, hoàn vũ đỉnh phong, thao không sinh diệt tinh vực, tung hoành tất cả các chốn, cực cảnh, siêu thoát tu di vạn vật sinh tử, khải thiên tịch địa, nắm giữ càn khôn, thượng bất khả khác. Hiện giờ, linh khí khôi phục đã trở thành xu hướng chung, để tránh việc các chư đạo hữu làm đường lạc lối, cảnh giới này sẽ được công khai. Hy vọng các đạo hữu có thể tự mình đối chiếu, mặc dù nội dung có chút bí ẩn, nhưng đây là bố cục quen thuộc, lại còn có hình mờ, linh khí. Tu hành, cảm giác như não có vấn đề mới viết ra cái này được. Bây giờ vì lưu lượng, mà thật sự cái gì cũng dám làm, giả, nhìn phát biết là giả. Viết tiểu thuyết thì cũng được, nhưng mà đừng có coi là thực tế, làm hư đám trẻ con đấy. Thông báo này, đáng lẽ phải do chính phủ Hạ Quốc đưa ra mới đúng chứ. Ở kiếp trước, mình chưa bao giờ nghe nói đến hiệp hội này cả. Là một người bình thường, mình không thể tiếp cận những thứ này vào thời điểm đó. Sau khi thiên tai thay đổi hoàn toàn cuộc sống của mình, thì mình còn càng ít thời gian hơn để quan tâm đến. Lúc đó vì muốn giữ mạng, nên đã tiêu tốn toàn bộ tinh khí lực rồi. Hiệp hội tu hành linh khí, chẳng lẽ đây là một tín hiệu từ chính phủ gửi đến những người đã tiếp xúc sớm với linh khí không nhỉ? Vậy thì cứ làm theo hướng dẫn, vận chuyển lại một lần kim dương hô hấp pháp đi. Cậu ấy nhắm mắt lại, vận chuyển linh khí và phát sáng xong bay lên. Bước đầu tiên, đem cơ thể bản thân tẩy luyện thành khí, dựa vào cơ thể bình khí, dũng nạp thiên địa linh khí, khống chế linh khí, rèn luyện thành hình thần phủ. Sau đó cậu ấy mở mắt ra, thứ này lẽ nào là, chúc mừng, bạn đã thăng lên cảnh giới y sao, quỷ phủ. Có thể sử dụng các điểm biên tập nhận được và đem những số liệu biên tập bạn đã nhận được mà cưỡng ép chồng vào trong bất cứ sự vật gì. Điểm biên tập hiện tại 50, điểm biên tập, mình tí nữa thì quên nó. Câu này có nghĩa là gì đây? Những dữ liệu biên tập mình lấy được chính là công pháp hô hấp kim dương có thuộc tính dương nhỉ? Vậy còn cưỡng ép chồng vào bất cứ sự vật gì, cái gọi bất cứ sự vật là gì nhỉ? Bạn có muốn tiêu hao điểm biên tập, đưa thuộc tính dương vào trong vật này không? Có, không, mình đoán đúng rồi, cưỡng ép chồng đưa vào chính là kiểu phù ma vật thể, khiến cho nó nắm được sức mạnh siêu phàm. Nếu như mình chọn có, thì chiếc cốc này trở thành chiếc cốc có thuộc tính dương. Vậy nếu như là một cây súng, thanh đao hay vũ khí khác thì sao nhỉ? Liệu nó có thể trở thành vũ khí đặc biệt của mình không đây? Xét theo ý của hệ thống, thì mình sẽ không chỉ thu thập dữ liệu cho mỗi một thuộc tính, một loại vũ khí được thiết kế riêng biệt, có sức mạnh siêu phàm, quả thực rất quan trọng trong tương lai. Chi bằng lấy mày ra thử trước nhỉ? Nếu được, thì mình có thể đặt mua một cái thật. Giờ được trọng sinh lần nữa, để đối phó với đám quái vật biến dị kia, thì mình cần phải chuẩn bị thật vẹn toàn mới được. Sau đó phòng của Phương Dịch phát sáng lên, có một con gì đó ở phía dưới, và nó nhìn lên. Phương Dịch cũng đã tắt đèn, và đi ngủ. Con chuột ở đâu ra thế? Nó không ở trong nhà, cũng không ở đường ống nước, lẽ nào là thú nuôi của nhà người khác đang gọi bạn tình à? Dù sao thì mình cũng vừa mới bước vào quỷ phủ, thính lực cũng tốt hơn người thường, nên có thể nghe thấy âm thanh trong nhà của nhà khác thì cũng là chuyện bình thường. Không đúng, nó ở hành lang. Cậu ấy nhìn lên còn đó cũng nhìn lại, con thỏ này là dị thú đã bị dị biến ảnh hưởng. Ký ức kiếp trước của mình vẫn còn hơi xa vời. Nhìn thấy con dị thú này lần nữa, vẫn khiến cho mình rợn tóc gáy. Có một chiếc trực thăng đang tìm gì đó, con thỏ đã nuốt linh quả âm dạ đó, vẫn chưa bị bắt. Tốc độ của thứ này quả thực quá kinh người. HMM, có tin tức thì thông báo ngay, cô ấy đã nhảy xuống từ tòa nhà cao, xuất hiện rồi. Là khí tức của con dị thú đó. Cô ấy liền giảm tốc độ lại bắt được khí tức ám dạ, mục tiêu đã chạy vào một khu vực đông dân cư cách đó 20 km. Nhận được tọa độ, toàn lực truy đuổi, nếu không cư dân của khu vực này liền dồn sức vào đôi chân và bật đi. Mọi người hãy cẩn thận, nó nuốt linh quả còn chưa lâu đâu, nên biến dị tiến hóa vẫn chưa hoàn tất, rất có thể nó sẽ tiếp tục tiến hóa và trở nên mạnh hơn, vì thế ngàn vạn lần không được mất cảnh giác. Nhảy từ tòa nhà này qua tòa nhà khi là mình tăng công an nhiều quá bị hoa mắt rồi hả? Ê, ngơ ra đó làm gì? Cậu vẽ chuyện xong chưa hả? Nơi này là tầng 65 đấy. Con thỏ lao tới tấn công, Phương Dịch mở trừng mắt và né qua một bên. Sau khi đột phá thì cơ thể biến hóa thật sự rất lớn. Mình bây giờ hoàn toàn có thể nhìn rõ được những động tác chậm của nó. Ngoài ra, cơ bắp có thể phản ứng và di chuyển nhanh hơn, né tránh đòn tấn công của nó. Nhưng mà, cái thứ quỷ biến dị hung thú này, hóa ra lại xuất hiện sớm như vậy à? Mình có thể nhớ được, nếu như so sánh với những thứ tương tự ở kiếp trước, thì nó thậm chí còn chưa tiến hóa hoàn toàn. Thuộc tính âm dạ vào lúc này, kích động năng lực và độ cuồng bạo của nó vào lúc này, nhất định phải ngăn nó lại, giết chết nó.
Nếu không, tất cả mọi người trong tòa nhà này sẽ trở thành thức ăn cho con quái vật đó mất. Cậu ấy liền cầm vào đuôi nó, sau đó dùng sức để ném nó đi, điểm yếu của nó chính là cái đuôi. Phương Dịch vận sức vào chân và nhảy ra theo con thỏ, khi đến gần thì cậu ấy tụ lực vào nắm đấm và đấm một đòn vào bụng con thỏ, bộc phát sức mạnh xuyên qua con thỏ và khoét một lỗ trên bụng nó vậy mà còn dám hấp thụ năng lượng thuộc tính dương của mình cơ à. Sức mạnh Thái Dương là thứ bá đạo cương mãnh, con thỏ này đúng là tự tìm đường chết. Nó liền phát nổ chiếu sáng giữa trời tối, sét đánh ư? Sao chẳng có cái gì cả vậy? Phương Dịch đáp xuống đất kèm theo mảnh vỡ của thỏ rơi xuống theo. Tên này, vừa rồi nó giống như một con ma đói đang cố gắng nuốt chửng sức mạnh trên người của mình. Có một con mắt của nó rơi xuống dưới chân Phương Dịch, cậu ấy nhìn nó và dẫm bẹp con mắt đó, rõ ràng là thuộc tính ám dạ, bóng tối. Vậy mà đối diện với thuộc tính dương chuyên khắc chế lại điên cuồng đến thế, nó quả thật đã rất đói, sự biến dị của thú vật đã bắt đầu. Nếu như mình vẫn là một người bình thường chưa thức tỉnh, thì e là tất cả mọi người ở đây hôm nay đều sẽ trở thành bữa ăn cho con quái vật này mất. Để chống lại mối đe dọa, mình vẫn cần phải thu thập thêm nhiều công pháp mới được. Có một người khác đã tới, đáp xuống chỗ Phương Dịch vừa chiến đấu xong, cô ấy bất, nó chết rồi à? Mục tiêu đã tử vong, thi thể đã nát vụn, trước tiên, tôi sẽ thu hồi thuộc tính ám dạ còn lại. Cô ấy đưa tay tới, cái khí tức nóng bỏng này, cực cao, giống như thuộc tính dương cực kỳ tinh thuần, giống hệt như cổng phía Bắc Thanh Thành vậy. Chuyện này tuyệt đối không thể trùng hợp như vậy được. Tổng bộ, con thỏ đã chết. Không phải tôi giết, là người tu hành mới xuất hiện ra tay trước, thuộc tính cao đẳng. Ý cô là việc thanh lọc khu vực ô nhiễm cổng Bắc của Đại học Thanh Thành và thỏ biến dị đều là do cùng một người thực hiện sao? Hơn nữa, tự ý khí tức của người này chỉ đạt đến cảnh giới 1 sao quỷ phủ, nhưng thuộc tính lại cực kỳ thuần khiết, là thuộc tính dương cùng loại với thứ ở cổng phía Bắc Thanh Thành ư? Đúng thế, tôi xác nhận, không có dấu vết của người này trong hồ sơ của tổng bộ, loại người tiên phong có thiên phú này. Hiệp hội nhất định phải nắm bắt cơ hội kết bạn mới được. Tôi cũng nhận định là vậy, những nhiệm vụ gần đây của cô, trước tiên cứ gác qua một bên. Điều quan trọng là phải tìm được tung tích của người tiên phong, ghi lại vào hồ sơ, điều tốt nhất chính là có thể thuyết phục được họ tham gia vào hiệp hội tu hành linh khí. Tôi hiểu rồi, nhưng mà, bây giờ tôi muốn uống một cốc trà sữa, người này, rốt cuộc là thần thánh phương nào đây? Thật ra hiệp hội nói không sai, loại người có thực lực như thế này, tuyệt đối là một cao thủ, cần phải kết giao bằng được. Kế hoạch một ngày bắt đầu từ buổi sáng, ánh nắng rực rỡ chiếu rọi lên người mình. Dậy sớm càng có lợi cho việc tu luyện của mình. Cảm nhận ánh ban mai, vận hành kim dương hô hấp pháp. Cậu ấy bắt đầu mở mắt ra, sau khi bước vào cảnh giới quỷ phủ, mỗi lần vận hành kim dương hô hấp pháp, mình có thể cảm nhận được luồng khí do công pháp tạo ra, giống như những sợi chỉ quấn quanh thần phủ. Nhanh vậy, lại sắp đột phá rồi sao? Sau đó cậu ấy nhắm mắt lại và tập trung, chuyển hóa sức mạnh thành cây rìu. Nhanh vậy, lại sắp đột phá rồi sao? Tu hành cũng như trẻ củi, không có gì khác ngoài sự kiên trì. Cầm chắc cây rìu bằng hai tay, đưa qua đầu về phía sau, rồi bổ một phát từ trên xuống, bạn đã thăng cấp lên quỷ phủ cảnh nhị tinh. Sau đó mở mắt ra, cảm giác thể chất lại mạnh mẽ thêm một phần. Chỉ là, tốc độ thăng tiến của mình tuy nhanh, nhưng cũng bởi khi đột phá lên 1 sao trước đó, phần dư khí do tu luyện đó tích tụ vẫn chưa dùng hết, tiếp theo, phải từng bước vững chắc mà nâng cấp thôi. Chỉ có điều, dị tượng do mình tu luyện gây ra quá nổi bật, vẫn nên tìm một nơi yên tĩnh thì hơn. Hàng thật vừa mới đến, văn phòng hiệp hội, phát hiện mặt trời sinh ra năng lượng dao động, lại là hắn sao? Phương Dịch đã đến một nơi khác, có muốn tiêu hao điểm biên soạn để dũng nhập thuộc tính dương vào vật này không? Có. Trước đây mình từng thử dùng mô hình làm vũ khí, tự ý đã biên soạn thành công, nhưng có vẻ nó không chịu nổi sức mạnh của thuộc tính dương. Xem ra, không phải đạo cụ nào cũng có thể trở thành vũ khí thuận tay, lần này mình cảm nhận được rõ ràng, thanh đao này có cùng nguồn gốc với sức mạnh trong cơ thể mình, dũng hòa một cách kỳ diệu. Biên soạn thành công, đúng là vũ khí tốt, để ta thử xem uy lực của ngươi thế nào. Trời ạ! Thanh kiếm đó liền phát sáng, may mà không gây cháy rừng, động tĩnh vẫn quá lớn, khói đặc như thế này, chắc chắn đã bị phát hiện rồi. Rút lẹ, đáng ghét, đáng ghét, đáng ghét. Chỉ tranh thủ lúc dùng phiếu giảm giá mua ly trà sữa thôi mà, lại chỉ thiếu một chút nữa thôi. Thủy nghịch, chắc chắn là thủy nghịch, khoan đã, suối nước nóng. Tượng Phật này rốt cuộc đã bị gì vậy? Trời ơi, giờ biết bảo hành ở đậu đây. Phải tìm ai để khôi phục lại nguyên trạng chứ? Lại sắp bị phòng xử lý hậu quả mắng té tát rồi, từ khi người đó xuất hiện, chẳng có chuyện gì suôn sẻ cả. Khoan đã, không thể nào, tối qua vẫn còn là khí tức quỷ phủ nhất tinh, mà giờ đã lên nhị tinh rồi sao? Không chỉ vậy, ở đây còn lẫn vào một luồng khí rất mạnh,
Là linh bình sao? Linh bình, đúng như tên gọi, là việc dũng nhập thuộc tính vào bình khí, giúp vũ khí bình thường phát huy sức mạnh vượt trội. Thế nhưng số lượng linh bình cực kỳ hiếm, trong hiệp hội cũng chỉ có đúng 2 thanh mà thôi. Chưa kể hiện tại lõi linh năng còn chưa hoàn thiện, công nghệ bị hạn chế, vẫn chưa thể phổ biến rộng rãi. Người này sao lại có được chứ? Cô ấy bắt đầu suy nghĩ, ha ha, chắc là mình nhầm rồi, thôi lo dọn đống tàn tích này trước đã, bắt đầu từ việc làm nguội con suối vậy. Hiện tại vũ khí của mình đã mang thuộc tính dương, nhưng hệ thống lại không nói rõ liệu có thể chỉ dùng mỗi thuộc tính dương hay không. Dù sao thì trước đó hệ thống cũng từng nhắc rằng mình có thể biên soạn đủ loại công pháp khác nhau. Mọi thứ trên thế gian đều có thể trở thành nguyên liệu để hệ thống này biên soạn, vậy nếu sau này mình có được thuộc tính khác, liệu có thể dũng nhập thêm vào vũ khí này, trồng lên thuộc tính hiện có không? Xin chào, cho hỏi cậu cũng là tiên hành giả phải không? Xin lỗi nhé, tôi đã xem lịch sử duyệt web của bạn, thấy bạn rất quan tâm đến mấy dị tượng gần đây, còn lưu cả bài viết về bảng cảnh giới nữa. Tôi có vài người bạn, bọn họ cũng là tiên hành giả, chúng tôi hay tụ tập với nhau, đồng thời cũng đang tìm thêm người cùng chí hướng. Quên mất chưa cài quyền riêng tư. Tụi tôi có 3 người, sau khi dị biến xảy ra là tụ lại luôn để còn nương tựa lẫn nhau, tình hình bây giờ thì ai hiểu sẽ hiểu. Bọn tôi cũng chỉ mong tìm được mấy tiền bối tiên hành giả trên mạng, kết ban làm quen thôi, tôi cũng mới nhập môn thôi. Thế thì tốt quá rồi, huynh đệ tu luyện tới đâu rồi? Đã vào cảnh giới chưa? Tới thối thể thần phủ đó đúng là khó thật. Nhưng nghe phong thanh là mấy đại lão trong đội quốc gia hiện tại cũng mới chỉ ở cảnh giới quỷ phủ thôi, tính ra thì tụi mình cũng không cách biệt là bao. Vậy cũng mạnh phết nhỉ, đội chính quy được thu nạp rồi mà cũng chỉ mới quỷ phủ cảnh thôi sao? He he, vậy để tôi nói cho cậu một tin mật nữa nhé, một vùng ô nhiễm mới vừa xuất hiện muốn lập đội đi cùng không? Càng đông người thì càng an toàn, tài nguyên chia đều. Vùng ô nhiễm mới sao? Gửi địa chỉ cho tôi, để tôi xem thử. Tổng hợp tư liệu, Tám Hà Dũng Long. Zip, đang giải nén tập tin, vùng ô nhiễm Cẩm Hà Dũng Long vốn là một dòng sông ngầm hình thành do các khe nứt trong địa tầng. Nhưng sau thiên địa biến dị, dòng nước nguyên thủy đã biến thành dũng nham nhiệt độ cao, khiến nhiệt độ trong khu vực này trở nên cực kỳ khắc nghiệt. Cùng mang thuộc tính dương như của mình, xem ra lần này chắc chắn sẽ thu được không ít. Khu Tân Mộc, lão Lý, người bạn mà anh nói bao giờ mới tới vây. Sắp rồi, sắp đến rồi, Tiểu Nhã, nhờ bản đồ và tư liệu cậu chuẩn bị mà tôi tìm được chỗ này ngay lập tức. Thật sự rất chi tiết luôn, đâu có gì, phải cảm ơn các cậu đã đến cùng tôi khám phá mới đúng. Lát nữa vào trong, mọi người phải hỗ trợ lẫn nhau đấy nhé. Tiếc thật, dường như lần này không gặp được tiên hành giả nào xuất sắc có tiềm năng, mình còn định xem có thể giới thiệu cho hiệp hội được không? Trương Hiểu Nhã, nhân viên Bộ Văn hóa, Hiệp hội tu hành linh khí, rất nhiều tiên hành giả không biết rằng Hiệp hội tu hành linh khí thực chất là một cơ quan trực thuộc chính phủ Hạ Quốc. Muốn trở thành nhân viên chính thức thật sự thì yêu cầu rất cao, bình thường thậm chí còn không tìm được đường vào. Việc mình có thể gia nhập là nhờ vượt qua từng vòng kiểm tra gắt gao, tất nhiên, gia đình mình cũng đã phải nợ không ít ân tình. 2. Nếu lần này không thu hoạch được gì, chắc mình lại bị ép làm thêm giờ nữa mất. À, là Phang đến rồi sao? Phang, tôi là Phang, chào mọi người. Còn trẻ quá, nếu mình không cảm nhận sai thì là thực lực quỷ phủ cảnh nhị tinh. Lạ thật, dù khí thế của cậu ấy rất mạnh, nhưng lại không có cảm giác áp bức như những cao thủ khác. Ngược lại, còn thấy ấm áp nữa, giờ mọi người đã đông đủ, vậy đi thôi. Được, để tôi đi trước nhé, cậu chiếu đèn. Được. Vang, cậu đi chậm một chút, coi chừng đá vụn dưới chân. Tôi cứ tưởng toàn bộ nước trong này đã biến thành dũng nham hết rồi, lúc này có giọt nước rơi xuống, làm tôi hết hồn luôn. Lạ thật, mọi người có cảm thấy vào đây rồi mà không nóng như tưởng tượng không? Có khi nào là do chúng ta vẫn chưa tới trung tâm của vùng ô nhiễm? Nếu mệt thì cứ nói nhé, an toàn của mọi người vẫn là quan trọng nhất. Tuy mình đến trễ nhất, nhưng mọi người lại xem mình như người trong nhóm. Dù là do tính cách dễ gần hay thật sự muốn tìm một đồng đội đáng tin trong thời kỳ hỗn loạn này, thì cảm giác đó rất chân thành. Phương Dịch đã dừng lại, tới nơi rồi. Dũng nham, thật sự là dũng nham. Này, phía trước nguy hiểm, đừng hành động tùy tiện, cậu đang làm gì vậy? Anh bạn, cậu không muốn sống nữa sao? Mau kéo cậu ấy ra ngoài. Sau đó dung nham bắn lên rất cao, phát hiện dị tượng thiên địa, đang tiến hành phân tích nội viêm, đang khởi động năng lực tính toán tối đa, tiến hành biên soạn, bạn đã nhận được kỹ năng xích diệt lực thuật. Nội viêm, nhiệt độ bên trong cao, mang thuộc tính bộc phát sức phá hoại cực kỳ đáng sợ. Xích hỏa đao thuật cần phải cầm đao mới phát huy được uy lực, mỗi nhát đao đều gầm lên như ngọn lửa dữ dội, lưỡi đạo sẽ bao phủ bởi một lớp pháo hỏa rực cháy, tạo thành luồng lửa chớp giật dữ dội. Đao kiếm ngưng tụ mãnh liệt, bị chiến ý kích phát, giải phóng nguồn năng lượng khổng lồ. Phương Dịch cầm thanh kiếm,
Đúng lúc, nó hoàn toàn hòa hợp với thanh đường đao của tôi. Tiêu hao chút sức, tôi sẽ cấy thuộc tính nội viêm vào đường đao. Mọi người nhìn kìa, cậu ấy không sao cả. Vũ khí của cậu ấy cũng đang hấp thụ sức mạnh của dũng nham. Xem ra Phang đã hồi phục, lúc này chắc là một tai nạn nhỏ trong lúc tu luyện. Bây giờ linh khí ở đây cũng đã ổn định hơn nhiều, chúng ta đã đến lúc tu luyện rồi. Tôi cảm nhận được rồi, linh khí có sự thay đổi, tôi có thể hấp thụ một cách mượt mà. Tôi cũng vậy, tôi có thể cảm nhận được. Bây giờ tôi chỉ cần tu luyện thêm chút nữa là có thể chính thức bước vào con đường tu đạo. Hiểu nhã, tôi đến đây chỉ để thu thập tài liệu, mọi người cứ yên tâm tu luyện, tôi sẽ giúp trông chừng xung quanh. Cảm ơn, có tiên hành giả khác đến rồi. Hơ, lũ tép diêu từ đâu chui ra vậy, mau cút đi, chỗ này là địa bàn của anh em tôi rồi. Không ổn, ba người đó đều là quỷ phủ cảnh nhất tinh. Địch mạnh ta yếu, dù tất cả mọi người hợp lại cũng không thể đánh lại nổi. Không động vào được. Xin lỗi, đây là chỗ chúng tôi đến trước. Bạn của tôi đã bắt đầu hấp thụ linh khí rồi. Nếu không ngại, mọi người có thể cùng chúng tôi hấp thụ linh khí. Con bé kia, vào quỷ phủ cảnh chưa? Cái mọi người, chúng tôi gì đó, mau cút hết đi. Nếu không, dưới tiền đề linh khí phục hồi, hiện giờ tuân theo nguyên tắc mạnh được yếu thua thời kỳ sinh trưởng hoàng dại, những tiên hành giả yếu kém không xứng đáng sở hữu tài nguyên để trở nên mạnh mẽ. Nhưng, Hạ Quốc sẽ không để tình trạng này kéo dài mãi. Là một thành viên của hiệp hội, tôi phải làm gì đó. Ồ, nhìn ngươi cao tu vạn vỡ vậy mà chỉ biết bắt nạt một cô bé sao? Hả? Phương Dịch cầm thanh đao lên và cấm nó xuống đất, lùi lại. Xảy ra chuyện gì vậy? Chính vì có quá nhiều tu giả tôn sùng mạnh được yếu thua nên mới dẫn đến thảm kịch không thể cứu vãn đó. Nhưng chỉ biết khuyên bảo và nói suông thì không thể nào khuất phục được đám người này. Cậu ấy rút thanh đao ra, cút. Phát nổ thứ hai. Cái quái gì thế này, quái vật gì vậy? Chạy. Đại ca đỉnh quá. Đao vừa rồi quá ngầu luôn. Đâu có, là do bọn họ quá đáng thôi. Mọi người tu luyện cũng kha khá rồi nhỉ, muốn rời đi chưa? Khu vực ô nhiễm ở đây dường như đã không còn linh khí nữa rồi, chúng ta đi thôi. Nếu nhát đao vừa rồi thật sự chém xuống, thì giờ nơi này chắc chỉ còn lại vài bộ thi thể cháy đen thôi. Cậu ấy chắc chắn là một thiên kiêu tiên hành giả sở hữu thuộc tính cao cấp, lại còn mang theo thiên phú đỉnh cấp. Nhất định phải báo với tổ chức. Văn phòng hiệp hội tu hành linh khí, Hiểu nhã, ý cô là lại có thêm một tiên hành giả mang thuộc tính cao cấp xuất hiện sao? Lại gì cơ? À, không có gì, tôi đã ghi chép lại rồi, nếu có tiến triển gì hãy thông báo cho tôi ngay lập tức. Cô ấy liền tắt cuộc gọi, thầy ơi, chẳng lẽ chúng ta gặp may rồi sao? Liên tiếp xuất hiện hai tiên hành giả có thuộc tính cao cấp, gì mà gặp may chứ? Những người mang thuộc tính cao cấp hiện nay không ai là không có thân phận tôn quý, được coi trọng đặc biệt tương lai đều sẽ là nhân vật đứng ở trung tâm quyền lực. Đúng là khó xử. Muốn từ chức rồi, nhìn kìa. Cái người cosplay anh ia đẹp trai quá trời luôn á. Thanh đạo đạo cụ trông thật quá trời luôn á, đeo sau lưng nhìn ngầu hết biết. Muốn hỏi thử là làm ở đâu vậy, đúng là đấng nam nhi trong các đấng nam nhi. Là kẻ thống trị. Đỉnh cao. Phương Dịch, giả vờ làm coser nhưng lại quá nổi bật khiến người ta chú ý. Cậu ấy nhìn vào điện thoại, tiểu thuyết tu tiên thành hiện thực. Ánh kim rực rỡ, từ khí đông lại xuất hiện bên ngoài động đá ngàn năm. Thậm chí còn có nhiếp ảnh ra ghi lại được cảnh một con rồng khổng lồ bay ngang qua. Theo lời một người giấu tên cho biết, đã từng gặp một cao thủ mang theo đại đao đang tu luyện tại nơi này, và chính người đó đã xuất thủ đuổi bọn họ đi. Tất cả là do nội viêm gây ra. Sơ suất quá rồi, Phật gia nhiệt lượng lên đến 2000 độ C, không tạo dị tượng mới là chuyện lạ. Người tiết lộ đặc điểm của tôi chắc không phải là lão Lý hay Trương Hiểu Nhã đâu nhỉ. Đã hấp thụ nhiều linh khí mang thuộc tính dương đến vậy, cảm giác chỉ cần vận hành thêm một lần kim dương hô hấp pháp nữa là có thể đột phá rồi. Kệ đi, mau chóng ra sau núi thôi. 5 phút sau, nhà Phương Dịch sau núi, có một cây sảnh cấm xuống đất, cuối cùng cũng xong. Chuyên gia làm vườn, Tô Thanh Huỳnh. Đây là khí tức thật bá đạo, người này đang ở trong núi. Không đúng, là ai vậy? Chẳng lẽ sắp đột phá lên quỷ phủ cảnh tam tinh sao? Tu vi quỷ phủ cảnh mà có thể gây ra động tĩnh lớn đến mức này hả? Chuyện này đã vượt xa phạm trù của yêu nghiệt rồi. Không được, phải mau đi xem. Là tên đấu sao? Không phải chứ, tôi nhất định sẽ bắt được cậu. Trên trời xuất hiện dị tượng, và Phương Dịch đang đột phá, quanh cậu ấy xứng hiện rất nhiều tay, đưa hai tay lại gần, trên cao xuất hiện một chiếc rìu rất to, anh ta đang cố gắng huy động thần phủ. Không ngờ anh ta có thể khống chế linh khí ổn định đến vậy, chẳng lẽ người này đã âm thầm tu luyện hàng trăm năm mà không ai hay biết sao? Trước đây tôi thất bại khi đột phá quỷ phủ cảnh tam tinh, chính là bị áp lực của thần phủ đánh bật lại, hộc máu rồi nằm liệt giường suốt một tuần, thật sự không muốn nhớ lại.
Ngay cả thể chất như tôi còn thất bại, rốt cuộc tên yêu nghiệt này chui ra từ đâu vậy? Linh khí dồi dào, khả năng khống chế chuẩn xác, huy động thần phủ, từng tia linh khí dường như đều đã trải qua nghìn lần tôi luyện. Người như vậy đã không còn chỉ là yêu nghiệt nữa, mà đúng là một tồn tại tựa như thần giáng thế. Huống hồ, phần lớn những tiên hành giả hễ có cảm giác đột phá liền nóng vội cầu thành, nhưng người này lại từng bước vững chắc, tâm thái và dùng khí đều vô cùng lão luyện, cứ như một cao thủ ẩn thế vậy. Thần phủ chuyển động rồi. Ở phía đông, Phương Dịch cũng đã mở mắt, đột phá quỷ phủ cảnh tam tinh. Thanh Huỳnh đã tới, hộc, hộc, không một bóng người, lại không kịp nữa sao? Mới có 30 giây thôi mà. Nếu tôi đoán không sai, anh ta đã phát hiện ra tôi đang theo dõi rồi. Cứ tiếp tục thế này, chẳng phải tôi sẽ vĩnh viễn đừng mong chiêu mộ được người sao? Đợi đã, vị tiền bối này, chắc là anh, chưa rời đi đúng chứ? Chính là cô Tạ mấy ngày nay cử đi theo điều tra tôi. Tôi là đội trưởng của tiểu đội Huỳnh, một đội trực thuộc Hiệp hội Tu hành Linh khí Hạ Quốc, đồng thời cùng là một tiên hành giả. Tôi xin thay mặt hiệp hội, trân trọng gửi đến anh lời mời hợp tác. 2 ngày nay tôi theo dõi hành tùng của anh, cũng chỉ vì hy vọng anh có thể chính thức gia nhập hiệp hội. Mong anh đừng vì vậy mà có ấn tượng không tốt về hiệp hội. Còn nữa, tuy hiệp hội của chúng tôi vẫn chưa công bố rộng rãi với công chúng, nhưng điều lệ và các văn bản chính quy đều đầy đủ cả. Chắc anh ấy sẽ không cảm thấy bị mạo phạm đâu nhỉ. Cũng không nghĩ rằng tôi đang quấy rầy anh ấy chứ. Dùng từ phải cẩn trọng, giọng điệu phải nhẹ nhàng. Tại sao? Là vì, làm sao đây? Nên nói sự thật không nhỉ? Nhưng người như vậy chắc không dễ bị qua mặt. Nói những lời tâng bốc giả tạo có ý nghĩa gì chứ? Bởi vì Hạ Quốc muốn tìm kiếm và thống nhất các tiên hành giả, để họ dần dần hoạt động một cách quy củ hơn, đồng thời các tiên hành giả cũng có thêm một tầng bảo vệ. Hiện nay các tiên hành giả phát triển một cách tự phát và hỗn loạn, tôi hiểu rằng việc gia nhập một hiệp hội có thể sẽ là một dạng ràng buộc đối với anh. Nhưng sau cùng, chúng ta vẫn phải cùng nhau đối mặt với linh khí phục hồi, đối mặt với những kẻ địch chưa rõ trong tương lai. Nếu tôi nói là tôi không đồng ý thì sao? Hiện tại, tôi vẫn chưa thể hoàn toàn tin tưởng cô. Cô ấy đang nghĩ gì đó. Tôi tên là Tô Thanh Huỳnh. Trước khi linh khí phục hồi, tôi là một vận động viên. Không biết anh có ấn tượng gì không? Đây là giấy tờ của tôi. Xin hãy tin tưởng tôi. À, hình như có chút ấn tượng. Quả nhiên, những người có tố chất bẩm sinh vượt trội lại càng dễ trở thành tiên hành giả sao? Bảo sao chạy nhanh vậy? Chỉ có điều nếu nhìn vào tình hình kiếp trước, thì cuối cùng Hạ Quốc vẫn không thể đạt được tâm nguyện, toàn nhân loại đều đã bị hủy diệt. Đã một lần sống lại và còn có hệ thống trợ giúp, thì chắc chắn tôi sẽ trở thành một phần trong đó. Nhưng không phải bây giờ, thời cơ vẫn chưa chín mùi. Đúng là tôi có ấn tượng với cô. Thế này đi, để tôi suy nghĩ một lát. Nhưng cô tạm thời phải giữ bí mật về tung tích của tôi với bên đó. Theo hành vi của Tô Thanh Huỳnh, hiện tại Hiệp hội Linh khí hoàn toàn không dám chọc giận những tiên hành giả như tôi. Vừa khéo có thể lợi dụng cô ta để phục vụ cho mục đích của tôi có thể phối hợp với anh. Nhưng dị tượng do anh tạo ra khi phá cảnh thăng cấp đã bị Hiệp hội phát hiện. Tôi vẫn phải báo cáo, nửa thật nửa giả, thế nào? Cứ làm vậy đi. Đợi đã, Thanh Huỳnh quay lại thù Phương Dịch đã biến mất, tôi lại không bắt được anh ta. Bao nhiêu lần rồi, người ta cố tình tránh né mà. Cực khổ xử lý dấu vết mà đại lão để lại, tôi đúng là số khổ mà. Thôi được rồi, tạm gác mấy chuyện này lại. Thật ra tôi thấy bây giờ anh ra ngoài làm nhiệm vụ cũng xem như một chuyện tốt. Gần đây, dị thường đã xuất hiện. Chúng lại xuất hiện rồi sao? Đám dị chủng tàn bạo đó, tôi sẽ không quên đâu. Chúng hoặc u ám, tà ác, hoặc điên cuồng, tàn bạo. Chúng dựa vào năng lượng trong khu vực ô nhiễm sau khi linh khí phục hồi, có kẻ biến dị thành dị thú, dị hình, nuốt chửng con người. Có kẻ thì ngụy trang thành dị tượng tai họa, không ngừng giết người, chiếm cứ và phân chia địa vực, cuối cùng thúc đẩy hình thành khu vực ô nhiễm mới. Nếu không tiêu diệt chúng sẽ mang theo thuộc tính kinh hoàng hủy diệt, không ngừng xâm thực thế giới loài người. Phương Dịch đang đi dưới trời mưa. Khu thắng cảnh Ngọc Hoàng trong thành phố đang có nguy cơ cao xảy ra lũ lụt, khu vực đã bị phong tỏa, xin mọi người tuyệt đối đừng đến. Mấy chục năm rồi chưa từng thấy cơn mưa rông nào khủng khiếp như vậy. Vị đại năng phương nào đang độ kiếp ở đây vậy? Thuộc tính lôi đình thật nồng đậm, vừa uy nghiêm, vừa cuồng bạo. Nhưng mà, trung tâm của lôi bạo là ở bên đó. Phương Dịch đã nhảy đi, cậu ấy đáp xuống đất, phía trước phát hiện khu vực ô nhiễm, áp sát Ngọc Hoàng Phong. Đình Ngọc Hoàng, cao 1545 m, diện tích 25,000 ha, là một trong những thắng cảnh trọng điểm của thành phố. Mức độ ô nhiễm chưa xác định. Cậu ấy tiếp tục đi, Phương Dịch đã nhận ra điều gì đó, từ trên trời có một tia sét đánh thẳng vào Phương Dịch. Theo kết quả đo mật độ linh khí, mức độ ngụ ý hiểm của Đình Ngọc Hoàng đang có chiều hướng tăng lên.
đỉnh núi Ngọc Hoàng cần lập tức phong tỏa và thiết lập khu vực ô nhiễm mới. Việc này xảy ra đột ngột và vô cùng nghiêm trọng, vốn dĩ tôi đã cử Thanh Huỳnh đi làm nhiệm vụ khác, giờ cũng phải khẩn cấp triệu hồi về. Thanh Huỳnh, cô nói đi. Hiện tại, đỉnh Ngọc Hoàng đã không thể tiếp cận được nữa, linh lực mang thuộc tính lôi đang có xu hướng bùng nổ. Chúng tôi tạm thời đánh giá khu vực này ở cấp độ ô nhiễm A. Dựa trên tình hình hiện tại, chỉ trong vòng 1 giờ tới, đỉnh Ngọc Hoàng hoàn toàn có thể được nâng lên cấp S, cần lập tức kích hoạt phương án khẩn cấp. Tự ý nhiên, dựa theo toàn bộ hồ sơ của các tiên hành giả, trong khu vực của tôi không tiên hành giả nào có đủ năng lực để đến gần khu vực này, kể cả bản thân tôi cũng vậy. Ngay cả với tiên hành giả tam tinh của quỷ phủ, kết quả suy đoán cũng cho ra xác suất tử vong là 100%. Vậy thì cứ bắt đầu phong tỏa từ chân núi Ngọc Hoàng, cử người tuần tra 24/24 để ngăn không cho ai lên núi. Đồng ý, cắt đứt ngụ ý cơ từ gốc, phong tỏa hoàn toàn ngọn núi. Khu vực ô nhiễm vừa hình thành, linh khí đang bùng phát dữ dội, tuyệt đối cấm mọi người lại gần, đợi đến khi mật độ linh khí giảm xuống rồi mới tiến hành khảo sát tiếp. Có một tia sét đánh xuống, may mà mình có Kim Dương hô hấp pháp thương thân. Nhưng như vậy vẫn chưa đủ để chiết xuất được thuộc tính lôi tinh thuần nhất, mình buộc phải tiến vào trung tâm của sấm sét, tức là đỉnh núi Ngọc Hoàng. Trong thời kỳ linh khí phục hồi, loài người không những hưởng lợi ít, mà thậm chí còn có nguy cơ bị đảo ngược chuỗi thức ăn, rơi xuống đáy nếu cứ mãi dậm chân tại chỗ. Chưa nói đến sự thay đổi của khí tượng thiên địa, ngay cả những loài nhỏ bệ như thỏ hay chuột cũng có thể đe dọa con người. Tương lai sẽ còn xuất hiện những thứ kinh khủng hơn cả dị thú, đến mức ngay cả tu hành giả cũng có thể bị đánh bại một cách dễ dàng. Mặc dù hiện tại mình đã nắm được Kim Dương hô hấp pháp và Xích Hỏa đao thuật lần lượt tượng trưng cho thuộc tính dương và thuộc tính nội viêm, nhưng rõ ràng là vẫn còn quá thiếu sót. Trước đó, mình đã tiêu tốn điểm biên soạn để khảm cả hai thuộc tính này vào thanh đường đạo. Thuộc tính dương giúp tăng khả năng phòng ngự và sức chịu đựng của đao, còn Xích Hỏa đao thuật lại gia tăng sức mạnh phá hủy trong tấn công. Nhưng nếu quá phụ thuộc vào vũ khí, sẽ để lộ không ít sơ hở. Chỉ khi bản thân thật sự mạnh mẽ, mình mới có thể khống chế đám sinh vật hung tàn và xảo quyệt đó, từ đó giành được lợi thế. Sức mạnh lôi đình ở đây chính là cơ hội tuyệt vời để mình một lần nữa rèn luyện và cường hóa bản thân. Muốn không ngừng trở nên mạnh hơn, thì phải biết nắm bắt cơ hội trong những biến động của thiên địa. Nếu không, chỉ còn cách chờ chết trong những trận thiên ai. Cậu ấy liền cầm thanh đao, ối, lực cản mạnh quá. Ối hừ, Phương Dịch bị sét đánh thẳng vào người, loại thuộc tính lôi cực hạn này vốn dĩ chính là sức mạnh tàn bạo của thần phạt. Nó không ngừng tạo áp lực, giận dữ vì mình dám bước vào vùng cấm của nó, muốn ép mình phải quỳ rạp dưới chân nó. Nhưng, phải làm sao để khiến nó phục tùng và trở thành sức mạnh của mình? Bình tĩnh lại, suy nghĩ thật kỹ. Hệ thống từng nhắc, mình phải tiếp xúc trực tiếp với linh lực gốc. Ra rồi, Kim Dương hô hấp pháp, toàn lực vận chuyển. Lại một tia sét khác đánh xuống, cậu ấy liền chống đỡ, phun luôn cả máu, phải cố trụ trước, đến được đỉnh phía trước, sau đó, liều mình để sống sót. Lôi đình linh khí thật bá đạo và nồng đậm. Chỉ cần hít thở cũng cảm nhận được cơ bắp tê dại. Nó muốn tôi chết. Nhưng mà, một tia sét cực mạnh đã đánh xuống, phát hiện thuộc tính lôi cực mạnh. Đang phân tích, cả đời tôi chưa từng thấy tia sét nào lớn như vậy. Có phải một đại thần từ vị diện cao đang độ kiếp sao? Sao tôi có cảm giác như nhìn thấy một bóng người trên bầu trời, sét này mà đánh vào khu trung tâm thì làm sao đây? Không lẽ nó sẽ đánh xuyên nhà tôi sao? Bạn đã nhận được thần lôi bách luyện. Dẫn động thiên lôi, tôi luyện nhục thân thành thần. Nhận được 50 điểm biên soạn. Thuộc tính lôi đình, một thuộc tính cao cấp mạnh mẽ chuyên về tấn công. Khác với thuộc tính dương, thuộc tính lôi đình có thể tôi luyện thân thể, lấy thân hóa lôi, bất luận công hay thủ đều bá đạo bậc nhất. Từng nói về người tu hành thời thượng cổ, linh khí dồi dào, công pháp thông thiên, đều dẫn lôi nhập thể, gánh chịu lâu dài, thân như núi non, bất tử bất diệt. Lôi đình vừa là mũi thương của tôi, cũng là tấm khiên của tôi. Tôi cảm nhận được, sức mạnh của lôi đình không chỉ đơn giản là phá hủy và hủy diệt, mà còn là sự tẩy rửa và tái sinh. Tôi có thể cảm nhận nó mài giũa và cường hóa gân cốt, kinh mạch của tôi, trong quá trình tôi luyện ấy, lại không hề có chút đau đớn nào. Đây là lôi đình phán xét thuần túy, trừng phạt mọi tà ác, có thể gây 300 sát thương bạo kích, có muốn tiêu hao điểm biên soạn không? Vậy nên, phải dũng nạp nó vào trong đường đao sao? Tuy dũng nạp thuộc tính lôi đình sẽ khiến nó trở nên cứng cấp hơn, nhưng lại sẽ phá vỡ sự thuần khiết của thuộc tính dương nhỉ. Huống hồ, nếu dung nạp quá nhiều thuộc tính, e rằng cây đường đao này sẽ không chịu nổi. Có rồi, dũng nạp vào tay phải. Có muốn dũng nạp thuộc tính lôi vào vật này không? Không, có. Sau đó sức mạnh của sét đi vào tay của Phương Dịch, ngày hôm sau, đỉnh núi Ngọc Hoàng. Thiếu tá Hàn, tình hình không như chúng ta dự đoán,
Khu vực ô nhiễm đỉnh núi Ngọc Hoàng trong vòng 3 giờ đã giảm nồng độ linh lực từ đỉnh điểm xuống mức ô nhiễm nhẹ. Tự ý nhiên, hiện trong không khí vẫn còn lưu lại một lượng lớn điện tích. Đã có người từng đến đây, là một tiên hành giả. Thiếu tá quân đội Hàn Lễ. Gì cơ? Lại là tiên hành giả à? Người còn sống không? Tôi không cảm nhận được thuộc tính của hắn cũng như thời gian rời đi, có lẽ đã quá lâu. Thêm vào đó là trận mưa bão đêm qua đã xóa sạch dấu vết, có lẽ là khoảng 8 giờ tối qua, người đó đã rời đi bình an vô sự. Tại sao chứ? Thời gian dị tượng bắt đầu khoảng 6 giờ tối qua, chúng ta đã phong tỏa chân núi lúc 7 giờ, có lẽ hắn đã lên núi trước đó, nếu không thì chắc chắn chúng ta đã phát hiện ra. Đỉnh điểm lôi bão trên đỉnh Ngọc Hoàng là lúc 7 giờ tối, cô chẳng phải cũng đã dùng đạo cụ của hiệp hội để dự đoán rồi sao? Rạng sáng, mức độ ô nhiễm trên đỉnh Ngọc Hoàng sẽ đạt cấp S, nhưng sau 8 giờ, nồng độ linh khí bạo động đã giảm xuống. Ngoài ra, tôi có thể cảm nhận được, người này có lẽ cũng sở hữu năng lực thuộc tính lôi điện, nên mới có thể tiếp nhận những lôi kiếp này. Dị tượng lần này lại là một cơ hội lớn đối với hắn. Vì vậy tôi suy đoán, người này không chỉ còn sống, mà dị tượng lần này cũng thay đổi vì hắn, nếu không thì quá trùng hợp rồi. Người này rốt cuộc là tình cờ gặp được cơ duyên, hay chủ động tiếp xúc với dị tượng thiên địa, nhanh hơn chúng ta một bước. Loại người này là đáng sợ nhất, không biết rốt cuộc họ đứng về phía nào, nếu gây hại cho xã hội, tai họa sẽ không kém gì dị tượng, nhất định phải nhanh chóng tìm ra hắn. Hát xì. Tiếp theo, bằng mọi giá phải nhanh chóng tìm ra người này. Tên gọi, tạm thời đặt là Bạo Quân. Cũng hy vọng hiệp hội có thể sớm chiêu mộ được Bạo Quân, phía chúng tôi cũng sẽ phong tỏa tin tức và nhanh chóng tiến hành điều tra. Đó là điều đương nhiên, tự ý nhiên, phía chúng tôi cũng có một vị tiên hành giả cấp cao đang cố gắng liên hệ. Tiểu Tô, cô hãy báo cáo lại với thiếu tá Hàn một chút. Vâng. Chuyện là thế này, chính là vị tiên hành giả đã thanh tây dị thường ở khu vực ô nhiễm cấp A cổng Bắc Đại học Thanh Thành trước đó. Nguy rồi, nguy rồi, nguy rồi, tuyệt đối đừng lộ ra mà. Gần đây tôi vẫn luôn cố gắng tiếp xúc với anh ta, nhưng đáng tiếc là người này hành tung rất bí ẩn. Tôi từng phát hiện thi thể của thỏ biến dị bị anh ta tiêu diệt, nếu không đoán sai thì anh ta sở hữu thuộc tính dương viêm. Tôi sẽ cố gắng tiếp cận anh ta, làm rõ cách anh ta đã thanh tẩy cổng Bắc Đại học Thanh Thành. Tổ tông ơi! Tôi đã cố hết sức rồi, tin tức nửa thật nửa giả mới khiến người ta tin được, không nói gì cả, chỉ có nước gặp rắc rối thôi. Thuộc tính dương viêm sao? Tôi hiểu rồi, Tiểu Tô, cô vất vả rồi. Chúng ta cần những người trẻ tài năng như cô, những người luôn tiến lên và tiếp bước thế hệ trước như dòng nước sông Trường Giang cuộn chảy không ngừng. Thiếu tá Hàn khen quá rồi, đây là trách nhiệm của tôi. Tôi nhất định sẽ tiếp tục cố gắng. Chúng ta cũng sẽ tung ra một vài chiêu khói gây nhiễu về thiên tai, cứ tạm thế đã. À, thật ra tôi không hoàn toàn đồng tình với việc các ông đăng tin về linh khí trên mạng, điều đó rất dễ bị kẻ xấu lợi dụng. Ha ha, cái này à, cuối cùng cũng kết thúc rồi. Nhà Phương Dịch, Kim Dương hô hấp pháp, khô giáo, sau khi được truyền thêm thuộc tính lôi, vẫn có thể cảm nhận được sự thay đổi rõ rệt. Phần tay phải của tôi dường như đã bị thuộc tính lôi biến đổi thể xác, trở thành bộ phận cứng cáp nhất trên toàn thân, sức tăng rất lớn. Hiện tại tôi dường như có cảm giác đang tiến đến điểm giới hạn để thăng cấp lần nữa. Nhưng điều khiến tôi ngạc nhiên nhất là, thuộc tính lôi đình vốn dĩ rất hung bạo, vậy mà sau khi được cấy ghép lại trở nên hiền hòa như chú mèo con, có thể điều khiển một cách thuần thục. Khi mở khóa thuộc tính dương, lần đầu sử dụng Kim Dương hô hấp pháp, cơn đau ấy thật sự khiến tôi không nỡ nhớ lại. Chắc là sau khi bị tôi hấp thụ thì sẽ không yếu đi đâu nhỉ. Hệ thống nhắc nhở rằng thuộc tính lôi này còn có sát thương bạo kích tăng 300% đối với tà sùng dị thường, thật sự không thể chờ được mà muốn thi triển thử xem sao. Điện thoại Phương Dịch rung lên, lại xảy ra chuyện gì nữa vậy? Sau sự kiện lần này, tôi lập tức đặt tin tức vào diễn đàn thành thông báo đặc biệt để theo dõi sát sao. Hiện đang là thời điểm thiên hạ đại loạn, để bảo vệ an toàn cho người dân một cách tối đa, Tổng hội Hạ Quốc sẽ luôn phát cảnh báo nguy hiểm ngay trong thời gian sớm nhất. Tuy nhiên, những cảnh báo này lại ẩn chứa cơ hội, mà đối với một người tiên phong như tôi thì đó là một sự cám dỗ vô cùng lớn. Dù có phải đánh đổi cả mạng sống, tôi cũng nhất định phải đến đó một lần để thử vận may. Một vụ nổ đã xảy ra trong nhà máy hóa chất, hiện chưa ghi nhận thương vong. Nổ, ô nhiễm. Một sự kiện quy mô lớn như vậy thật khó khiến người ta không nghi ngờ rằng phía sau có điều gì mờ ám. Có rất nhiều người bình luận, mùi âm u tà ác này, sao lại có cảm giác quen thuộc thế nhỉ? Xuyệt, nhớ ra rồi. Chính là cái thứ tà ác kinh hoàng ở kiếp trước đó. Đừng, động, có một con chuột rất to và Phương Dịch đang núp, không lẽ là chúng nó? Những thứ đó đặc biệt thích xuất hiện vào những thời khắc âm u và tăm tối nhất. Ban đầu có thể chỉ là động thực vật bình thường, nhưng sau khi biến dị, chúng lại có thể sở hữu trí tuệ. Sức mạnh trở nên cuồng bạo, từ khả năng quan sát, bắt giữ đến năng lực giết chớp nhoáng đều được tăng cường đến mức vô cùng quái dị.
Chuyện này nguy hiểm gấp trăm lần so với con thỏ biến dị trước đó. Đêm nay nhất định phải xuất phát, ngăn chặn chúng tiếp tục sinh tồn và tiến hóa. Đã đến lúc kiểm nghiệm thực chiến khả năng bạo kích tăng 300% của tôi rồi. Trời mưa rất to, đèn giao thông đang màu đỏ, khi chuyển qua xanh thì có những cái bóng đi qua. Tổng bộ, đội phá hoại đang truy dấu dị thể hồ sơ số 7, Trúc Dạ, hiện tại tạm thời đã mất dấu mục tiêu. Hiện tại đã biết năng lực của Trúc Dạ là dũng hòa vào bóng đêm, ẩn giấu hình thể. Khi đến gần sẽ phát ra những tiếng xì xèo nhỏ li ti, có sở thích ăn thịt người. Xin hãy nhanh chóng hỗ trợ bổ sung hồ sơ. Với thời tiết thế này, chắc chắn nó sắp bắt đầu săn mồi rồi. Chúng ta tuyệt đối không thể để chuyện như thế xảy ra. Đã rõ. Tư liệu bổ sung cho hồ sơ số 7, Trúc Dạ đã được gửi đi. Yêu cầu hành động bao vây và tiêu diệt đã được nâng lên mức ưu tiên B, dự kiến sẽ được xử lý trong vòng 12 giờ tới. Đội phá hoại, xin hãy tiếp tục nhiệm vụ truy đuổi, nhất định phải lấy bảo đảm an toàn tính mạng làm ưu tiên hàng đầu. Bọn họ đang đi trên mái nhà, được 12 tiếng đồng hồ, tuy không phải là nhanh, nhưng đó đã là sự hỗ trợ lớn nhất mà tổng bộ có thể cung cấp rồi. Hạ quốc đất rộng, khắp nơi đều đang xảy ra dị biến và phục sinh, tổng bộ cũng lực bất tòng tâm. Đợi đã. Khu vực mà mọi người đang tiếp cận hiện có nhân viên của Hiệp hội Tu tiên Linh khí chúng tôi đóng tại đó. Đội trưởng tiểu đội, Tô Thanh Huỳnh hiện đang thực hiện nhiệm vụ quan sát tiên hành giả, chúng tôi có thể gửi tin nhắn để cô ấy tạm thời hỗ trợ mọi người. Được, cảm ơn nhiều. Xin hãy nhanh chóng để cô ấy tới hỗ trợ, tôi đã từng nghe nói về thành tích thực chiến của cô ấy rồi. Hả? Từ bao giờ mà tôi lại nổi tiếng đến vậy chứ? Là các người à? Gọi tôi Tăng Ca à? Tô Thanh Huỳnh, lần này chúng ta đang xử lý dị thường Trúc Dạ chuyên ăn thịt người đây, không phải chuyện tăng ca hay không đâu. Đây là thái độ nhờ giúp đỡ của các người đấy à? Xem ra đội phá hoại thực lực phi phàm, cũng chẳng cần người tăng ca hỗ trợ đâu nhỉ. Vậy thì Huỳnh tiểu đội xin phép không tham gia nữa. Ấy, lão đại gan thế, lỡ người ta bị ăn thịt thật thì sao bây giờ? Vậy thì đó là vấn đề của người ta, như thể nhiệm vụ của chúng ta không nguy hiểm vậy. Xin hãy đợi đã. Xin lỗi, vừa rồi tôi đã hơi nóng này, mong mọi người vẫn có thể hỗ trợ điều tra tung tích của nó. Sự lợi hại của Trúc Dạ chắc mọi người cũng rõ. Nếu không có năng lực tìm kiếm và định vị của mọi người hỗ trợ, thì không chỉ chúng tôi bị ăn thịt cũng đành chịu, mà toàn bộ người dân trong thành chắc chắn sẽ không còn ai sống sót. Bọn họ đứng trên mái nhà, tìm thấy rồi, ở bên này. Có luồn gió bay đi, hồ sơ số 7, Trúc Dạ sở thích, bóng tối, ẩm ướt, ăn thịt người. Rõ, đội phá hoại. Bắt đầu hành động. Con chuột cũng đã thấy bọn họ, mục tiêu đã phát hiện chúng ta, đội phá hoại nhanh chóng triển khai trận hình. Đông, Tây, Nam, Bắc, bao vây toàn diện. Sau đó một người nhảy lên, tay người đó được BOC bởi linh khí, đi. Chém vào con chuột, cả hai đều lùi về, phía sau con chuột mọc ra gì đó, có hai cánh sau lưng nó, chú ý sóng âm, né tránh ngay. Dùng sóng âm tấn công bọn họ, không sao chứ. Đội trưởng. Quả nhiên Trúc Dạ rất mạnh, nếu chúng ta không kịp rút lui lúc này, có lẽ giờ thịt nát xương tấn rồi. Sức phá hoại khủng khiếp như vậy, lại còn mang thuộc tính bóng tối đáng sợ, nếu tiếp tục ở lại trong khu vực thành phố thì chắc chắn sẽ gây ra thảm họa. Nó liền thổi phồng miệng lên, phun ra luồn khói màu xanh lá và bắt đầu ăn mò đất đá dưới chân nó đang định đào đất mà chạy trốn. Đội trưởng Tô, đây là thuộc tính bóng tối mang đặc tính ăn mòn, chỉ cần chạm vào vật thể là có thể ngay lập tức phá hủy cấu trúc của nó. Chúng ta không có thuộc tính khắc chế cao cấp để đối phó. Dù nó có thể ăn mòn mặt đất, nhưng cũng không thể ngay lập tức tạo ra một lối thoát hiểm để chui ra. Vậy nên đừng phá vỡ trận hình của đội phá hoại. Mọi người cẩn thận. Chúng ta chủ yếu vẫn là thu thập thông tin kịp thời và chỉ huy điều chỉnh chiến thuật. Nó lao tới tấn công một người và hất tung người đó, đừng để nó chạy mất, đuổi theo. Con chuột chạy trước, bọn họ theo sau. Chờ đã, nồng độ linh lực dị thường ở đây dường như bỗng nhiên tăng lên đột ngột. Hai người ở ngoài đợi, tôi sẽ theo họ vào bên trong. Được. Đây là bên trong nhà máy bỏ hoang sao? Để tôi kiểm tra trước nồng độ linh khí ở đây đã. Đây là thiết bị hỗ trợ mới do hội đồng nghiên cứu chế tạo phải không? Đúng vậy, đồng hồ cho thấy mức ngưỡng nồng độ linh lực dị thường mà một tiểu đội có thể xử lý là 50. Còn nồng độ dị thường của Trúc Dạ lúc này là 48. Chờ đã, ngưỡng đã vượt qua 80 rồi và vẫn đang tăng một cách chóng mặt. Chỗ này có lẽ không chỉ có một dị thường đâu. Có con gì đó phía sau bọn họ, không ổn. Thật sự còn có một dị thường khác nữa. Trúc Dạ kia chắc là cố ý dẫn dụ chúng ta vào bẫy. Mau rút lui, không thể ở lại đây lâu được. Chúng ta đi về phía cửa ra. Nếu nó muốn ngăn cản, sẽ không thể giấu được dấu vết. Với vài người chúng ta, hoàn toàn có thể hợp lực mở lại cánh cửa lớn. Bên này. Mắt tôi, không đúng, cả giác quan và cơ thể tôi đều đang bị khí độc xâm nhập. Mọi người vẫn ổn chứ?
Không có ai trả lời, cứ như thể trong nhà máy bỏ hoang này chỉ có một mình tôi vậy. Nhưng họ chắc vẫn ở quanh đây, chỉ là tôi không thể cảm nhận được họ, và họ cũng không thể đáp lại tôi. Hồi tưởng lại thì, Trúc Dạ đã dẫn chúng ta vào nhà máy, mà nơi này thật ra không, là lãnh địa của một dị thường khác. Vừa rồi tôi đột nhiên mơ hồ cảm nhận được một chút, rất có thể đó là một con mãng xà khổng lồ. Khác với thuộc tính bóng tối của Trúc Dạ, làn xương đen này có độc. Chúng ta đã trúng độc ngay từ khoảnh khắc bước vào trong màn xương rồi. Khí độc này có thể làm tê liệt các giác quân của chúng ta và đẩy nhanh quá trình tiêu hao linh khí. Nếu chúng ta dùng linh khí để tấn công, sẽ chỉ khiến bản thân suy kiệt nhanh hơn, và cuối cùng, linh lực đã gần cạn kiệt. Không có linh khí hộ thể, chắc chẳng bao lâu nữa ta sẽ trở thành một cái xác không hồn mất thôi. Rốt cuộc đây là dị thường gì vậy? Vừa có trí tuệ chiến đấu, lại còn sở hữu năng lực nghịch thiên đến mức này, khiến chúng ta bị xoay như trong chóng. Cứ kết thúc như vậy sao? Phía trên mái cho khe hở và ánh sáng chiếu vào, Thanh Huỳnh mở mắt và nhìn lên, có một người từ đó đi vào. Thanh Huỳnh cũng đã ngất do khí độc, người nhảy vào là Phương Dịch. Cậu ấy đáp xuống, thì ra là một dị thường mang thuộc tính bóng tối à? Con rắn đó tấn công, Phương Dịch đã nhảy sang một bên, và con chuột cũng tấn công, thì ra là vậy, ở đây có hai con dị thường. Một con phụ trách dụ mỗi, một con phụ trách thu hoạch. Cũng nhanh nhạy đấy chứ. Bảo sao linh khí ở đây lại đậm đặc bất thường như vậy. Thích cắn người lắm à, vậy thì từ từ thưởng thức mùi vị của lôi điện đi. Chém con rắn một nhát, tới người rồi, có sợ lửa không? Con rắn lại tấn công, Phương Dịch lộn người né được, nhìn đây. Cậu ấy tiến tới chém đôi con rắn, và đáp xuống đất, Phương Dịch thấy gì đó, con rắn đang hồi phục, quả nhiên vẫn còn giấu chiêu. Từ chỗ Phương Dịch chém có lôi điện, nó lan ra toàn thân con rắn. May mà tôi cảm nhận trước được khí tức hắc ám của con rắn lớn này còn đậm đặc hơn cả Trúc Dại. Vừa rồi khi dùng đường đao, vào khoảnh khắc phát huy sức mạnh nội viêm, tôi đã khống chế sức mạnh thu hồi nột viêm. Đề đao làm vật dẫn dồn tụ và dẫn luồn sức mạnh lôi đình trong tay vào cơ thể con rắn. Là một dị thường có sức mạnh hắc âm, Trúc Dạ tuy quỷ dị và đáng sợ, nhưng sức mạnh khá yếu háo máu nhưng số, nhân loại có thể bị hại chỉ 1-2 người, còn lâu mới bằng tiến hóa. Nhưng con rắn này, chậc, vảy rắn, quả nhiên là dị chủng, ngay cả trí tuệ cũng cao hơn, âm tiễn thật khó phòng bị. Độc tính của thứ này kèm theo hiệu quả tê liệt, lặng lẽ đoạt mạng mà không ai hay biết. Nhưng tôi có thể cảm nhận được cơn đau nhói, chắc là nhờ tác dụng của kim dương hô hấp pháp lưu chuyển không ngừng trong cơ thể. Thuộc tính dương viêm có thể hòa tấn độc vật, kim dương hô hấp pháp hộ thể trị liệu, sức mạnh lôi đình thanh tẩy. Hai thứ này khi phản ứng với sự xâm nhập của độc vật cũng có thể mang lại cảm giác đau rõ rệt, nhắc nhở tôi về đòn tấn công đến từ kẻ địch. Nhưng những kẻ xui xẻo khác, cho dù có chút năng lực hộ thể, cũng e là vô phương cứu chữa. Ngẫm lại con rắn này có thể lặng lẽ trở nên tu lớn như vậy, ngoài việc ít nhất có năng lực kiểu quỷ phù tam tinh, chắc chắn cũng liên quan đến cách săn mồi bất ngờ như thế này. Chưa kể, kết hợp với Trúc Dạ thì quả thật là phương pháp hoàn hảo để bày những tiên hành giả tinh nhuệ. Người mà nó ăn chắc hẳn không ít rồi, e là có rất nhiều tiên hành giả chưa kịp hợp lực với chính phủ rồi. Cuối cùng thì, dù nó có gian ác và độc ác đến đâu, không cam lòng đến mấy cũng chỉ còn cách tấn biến thành cho bụi mà thôi. Nội hỏa lực này rất tinh khiết, nhưng quả thật sức mạnh lôi đình 3 lần chí mạng vẫn nổi bật hơn. Cảm giác kỹ năng thực chiến của tôi hiện tại cũng coi như là khá tốt trong số các tiên hành giả rồi phải không? Cậu ấy đứng nhìn, lại gần, chạm vào, còn có người ở đó, khụ khụ khụ. Là cô ấy sao? Người của hội đó, tên Tô gì ấy? Này, không cần giả vờ nữa, cách giả chết của cô hơi kém đấy. Trời ơi, thật trớ trêu, hóa ra người vừa này thật sự là cậu ấy sao? Ha ha, tôi bị mùi hương làm tỉnh dậy chứ không phải giả đâu, cô có thực lực khá tốt. Đồng đội của cô đều đã tiêu hao hết linh khí và mất ý thức nhưng cô vẫn giữ được một hộ thể. Nếu cô không giữ lại ý chí, cô sẽ không thể ngửi thấy mùi máu tanh và cháy khét. Cảm ơn lời khen của cậu nhé. Tôi thật sự giữ lại một chút linh khí hộ thể, và điều này cũng đã bị cậu ấy phát hiện rồi. Nhưng tôi hoàn toàn không biết cậu ấy đã đánh bại Trúc Dạ như thế nào, còn có cả con rắn lớn kia nữa. Cô không cần phải luôn che mắt đâu, chỉ cần cô đảm bảo thành thật và không tiết lộ danh tính của tôi là được. Mà thái độ của người này thân thiện hơn lần trước nhiều đấy, không còn sớm nữa rồi, vì cô và đồng nghiệp không gặp nguy hiểm đến tính mạng nữa nên tôi sẽ đi trước đây. À này, đợi đã, không cần đâu, đông người khó nói chuyện. Nơi này nhờ cô xử lý giúp nhé. May mà cô ấy không nhìn thấy tôi vừa mới cố gắng chạm vào để thu thập thuộc tính bóng tối. Cảm giác khó chịu và lạnh lẽo này thật sự khiến người ta thấy ghê tởm. Có lẽ là do linh lực thuộc tính bóng tối đã bị tôi xua tấn, cộng thêm sự kháng cự theo bản năng của cơ thể nên mới không thành công. Hệ thống cũng không có phản ứng gì. Thôi vậy, về nhà rồi phân tích lại sau. Tiếc thật,
đến cả khuôn mặt còn chưa nhìn rõ. Xem ra vẫn chưa thể hoàn toàn buông bỏ sự cảnh giác với hiệp hội nhỉ, tỉnh đi, kết thúc rồi. Chúng ta bị đánh lén rồi. Chuyện gì thế này? Luồng thuộc tính dương thuần khiết này từ đâu ra vậy? Như anh thấy đấy, có một tiên hành giả đến giúp chúng ta rồi, có lẽ là mục tiêu nhiệm vụ của tôi. Nhiệm vụ ban đầu của tôi là xác định một tiên hành giả mang thuộc tính cao cấp thuần khiết, chính là thuộc tính dương này. Vậy cậu ấy, tôi cũng vẫn chưa hoàn thành đâu, thân phận của cậu ấy đến giờ vẫn còn là một ẩn số. Thật ra tôi còn bị cậu ấy phản giám sát nữa, cậu ấy biết tôi đang làm gì. Nhưng lần này, ngược lại chính cậu ấy lại bảo vệ chúng ta. Một mình hạ gục Trúc Dạ và cả con rắn khổng lồ, không ngờ lại có một tồn tại mạnh đến như vậy. Nói mới nhớ, thi thể của Trúc Dạ đâu rồi? Chúng ta vẫn nên xử lý hiện trường trước đã, đem những vật chất còn sót lại này nộp cho hiệp hội. Người đó vừa đi tới vừa thu vào, năng lượng gì mà hung bạo dữ vậy? Đội trưởng Tô, vừa rồi cô nói, cậu ấy là thuộc tính dương sao? Nhưng luồng điện tích còn sót lại này mạnh quá rồi đấy chứ. Đây là thi thể còn sót lại của Trúc Dạ sao? Độ tinh khiết của thuộc tính trên đó, đúng là rất mạnh, lại còn là thuộc tính cao cấp. Chẳng lẽ, ở đây đã xuất hiện liên tiếp hai tiên hành giả cấp cao? Một người giết Hắc Xà, một người giết Trúc Dạ. Rồi sau đó cùng nhau rời đi sao? Không phải vậy, tôi nên nói gì đây? Thực ra ở đây đúng là chỉ xuất hiện một mình cậu ấy thôi. Nói ra cũng thật khó tin, trên người một người mà lại có thể đồng thời mang theo hai loại thuộc tính cao cấp thuần khiết. Chỉ cần có một trong hai thôi cũng đã là thiên tài tuyệt đỉnh rồi. Tiên hành giả song thuộc tính cao cấp, đây đúng là một tồn tại có một không hai. Dương Viêm hành giả, Lôi Đình Bạo Quân, rốt cuộc là quái nhân kiểu gì vậy chứ? May mà tôi đã bố trí đồng đội chờ sẵn bên ngoài nhà máy, nếu tôi ở bên trong quá lâu thì sẽ lập tức báo cáo với hiệp hội. Hiệp hội đánh giá tình hình rồi cử đội điều tra đến hiện trường, ban đầu là để thu dọn thi thể cho chúng tôi. Hu, lão đại ơi, may mà cậu chưa chết. Tôi cứ tưởng là mất đội trưởng rồi chứ. Nếu cậu hy sinh rồi thì tôi biết phải làm sao đây chứ. Nhưng giờ mục tiêu chính đã chuyển sang việc quét dò linh lực còn sót lại, phân tích dấu vết, tái hiện lại toàn bộ trận chiến. Nhân viên điều tra của hiệp hội sau đó sẽ tổng hợp kết quả và báo cáo lại cho hiệp hội. Hai đội trưởng, dựa trên phân tích dấu vết còn sót lại tại hiện trường, cả thói quen ra tay lẫn cách thức hạ sát đều cho thấy người đã giết hai dị thể này, gần như 99% là cùng một người. Thật sự là một tiên hành giả mang song thuộc tính cao cấp, trước đó tôi còn nghĩ là do chúng ta nhầm lẫn. Cũng phải thôi, hai con dị thế này, chỉ cần một con thôi cũng đủ để tiêu diệt cả đội chúng ta rồi. Đúng vậy, cao thủ này chỉ ra tay một lần đã xử lý chúng trong chớp mắt. Cùng là quỷ phủ cảnh mà chênh lệch lớn đến vậy sao? Đối tượng tôi đang theo dõi vừa xuất hiện, dữ liệu đã được cập nhật, tôi cần báo cáo lên cấp trên. Kết quả giám sát là như vậy, cả Bạo Quân và Cổng Bắc Đại học Thanh Thành đều là đối tượng tôi theo dõi. Tôi đã hiểu tình hình rồi, Tiểu Tô, nhiệm vụ của cô tạm dừng đi. Đối phương đã cứu các cô, lại còn tiêu diệt dị thể, bảo vệ được khu vực này, điều đó cho thấy người đó không có ác cảm với hiệp hội, cũng không phải kẻ địch của chúng ta. Dù sao thì ý kiến của tôi và Lão Hàn cũng không giống nhau. Vì sự an toàn của cô, cũng như để hiệp hội có ấn tượng tốt trong mắt vị Bạo Quân kia, tạm thời đừng tiếp xúc với cậu ta nữa. Rõ rồi, nhưng tôi còn một suy đoán, liên quan đến chuyện trước kia ở sau núi, lúc Bạo Quân chuẩn bị thăng cấp, chuyện gì vậy? Tôi từng cảm nhận được một luồng khí tức cực kỳ mạnh mẽ ở khu vực cậu ta hoạt động. Lúc đó tôi đã nghi ngờ cậu ta có linh bình, nhưng vẫn thấy điều đó khó xảy ra. Nhưng nếu đã xác định cậu ta là một người sở hữu song thuộc tính cao cấp, thì cậu ta có linh bình sao? Không thể nào, cho dù thiên phú có xuất sắc đến đâu thì cũng không thể nào sở hữu linh bình khi không có bất kỳ nguồn lực hay sự hỗ trợ nào. Hơn nữa, đội điều tra cũng không phát hiện dấu vết nào chứa loại năng lượng thứ ba thuộc về linh bình tại hiện trường. Lúc tôi tiếp xúc, linh lực của linh bình mà tôi cảm nhận được mang thuộc tính dương. Thì ra là vậy, nếu thuộc tính của linh bình vốn dĩ xuất phát từ thuộc tính dương của bản thân cậu ta, nếu cậu ta là một tôn giả ở tạo linh cảnh, thì về lý thuyết hoàn toàn có thể tự mình làm được điều đó. Tạo linh cảnh, trên thế giới hiện tại, những cường giả đạt tới tạo linh cảnh cũng hiếm như Long Phượng Sùng Lân, không quá 10 người. Nhưng nếu người này thực sự sở hữu linh lực của loại thuộc tính thứ ba, thì sẽ thay đổi toàn bố cục hiện tại, gây chấn động cả giới tiên hành giả. Bởi vì theo nghiên cứu, linh lực mang thuộc tính khác nhau sẽ bài xích lẫn nhau trong cơ thể, rất khó để cùng tồn tại. Hiện tại, trên thế giới vẫn chưa xuất hiện một tiên hành giả nào có thể sở hữu cùng lúc ra loại thuộc tính linh lực. Nếu cậu ta thật sự sở hữu linh bình, thì việc chúng ta không phát hiện ra thuộc tính thứ ba cũng chưa hẳn là chuyện xấu. Chỉ mong những tiên hành giả có năng lực mạnh mẽ như vậy sau này sẽ không trở thành kẻ thù của loài người. Chỉ còn chưa đầy 1 năm nữa là tới thời điểm linh khí chính thức phục hồi, thế nhưng giờ đây thiên địa đã biến động,
dị tượng liên tục xuất hiện khắp nơi. Các dị thể cũng đã bắt đầu hoạt động dữ dội. Nhiều tiên hành giả giống như mình đã tự nguyện bước lên con đường tu luyện. Sau khi khải thông được điểm kết nối giữa cơ thể và thế giới linh khí, có thể cảm nhận sự thay đổi của thiên địa nhạy bén hơn người thường. Giống như đám người phát hiện trong dòng sông ngầm trước đây. Ngay cả khi chỉ tự tu luyện, chưa được Hạ Quốc chính thức công nhận là tiên hành giả, bọn họ phần lớn cũng đã đạt đến trình độ nhất tinh của quỷ phủ cảnh. Hiện tại, Hạ Quốc đang thể hiện thiện ý với những tiên hành giả hoàng dã như mình. Điều này cũng cho thấy giờ đây cả tiên hành giả chính thức và tiên hành giả tự do đều đang ở giai đoạn dò dẫm tương đối ổn định. Các dị thể vẫn còn nằm trong phạm vi kiểm soát của chính phủ, giữa các tiên hành giả cũng chưa xảy ra mâu thuẫn lớn. Tuy nhiên, dù đã thành lập hiệp hội tu hành linh khí, chính phủ vẫn chưa có ý định công khai tổ chức này. Giờ đây, đâu đâu cũng nghe thấy người dân bàn tán về sự bất an và những biến dị khó lường đang diễn ra xung quanh. Có thể thấy, chính phủ đang tìm cách vừa bảo vệ loài người, vừa cố gắng đưa ra cảnh báo sớm về các mối nguy tiềm tàng. Nhưng vấn đề cũng nằm chính ở chỗ này. Mình có thể cảm nhận được rằng, chính phủ không đủ tự tin để mở ra một kỷ nguyên tu hành toàn diện. Dân số quá đông, một khi công khai toàn bộ thông tin, điều đầu tiên xảy ra sẽ là sự suy thoái trật tự, hỗn loạn nội bộ, dẫn đến quy mô lớn của hỗn loạn và thương vong. Nhìn vào tình hình hiện tại, những tiên hành giả đã được công nhận vẫn chưa đủ năng lực để giữ ổn định trước các biến động. Nổi loạn và ngoại xâm cùng lúc chỉ càng khiến tình hình hiện tại sụp đổ nhanh hơn. Vì vậy, việc chính phủ áp dụng cách tiếp cận ôn hòa như hiện tại cũng không có gì sai, bởi lòng người mới là thứ còn đáng sợ hơn cả quỷ thần. Chỉ là điều khiến mình lo ngại, chính là tốc độ phát triển của các dị thể dường như đã vượt khỏi dự đoán của mình. Sinh vật mình gặp hôm nay chính là một ví dụ điển hình của biến dị do bị xâm nhiễm bởi thuộc tính hắc ám. Sau khi chạm vào làn xương đen, mình nhận ra chúng thực chất thuộc về một nhánh phụ của hắc âm, đó là thuộc tính âm, khắc tinh của các tiên hành giả. Những dị thể này có trí tuệ vượt xa các dị thú thông thường. Chúng không chỉ thích lấy con người làm thức ăn, mà cơ thể của các tiên hành giả đối với chúng còn là môn đại bổ. Thậm chí chúng còn biết liên thủ với nhau để giăng bẫy tiêu diệt tiên hành giả. Tuy rằng bọn chúng chắc chắn không thể so được với những dị thể mang thuộc tính hắc ám mà mình từng gặp trước đây, chỉ một con thôi cũng có thể hủy diệt cả một quốc gia, thậm chí là một châu lục. Nhưng nếu hôm nay mình không theo dõi đến cùng, thì e rằng đội nhỏ kia và cả người từng muốn chiêu mộ mình đã phải bỏ mạng rồi. Chỉ là một phân nhánh thuộc tính mà đã âm u và ghê tởm đến thế, thuộc tính hắc âm thật sự là một mối đe dọa quá lớn. Nhưng nếu nó là tạm thời không thể hấp thụ, chẳng phải có nghĩa là khi mình đạt đủ điều kiện hệ thống thì sẽ có thể hấp thụ nó sao? Thuộc tính hắc ám có khả năng khắc chế con người mạnh mẽ đến vậy, nếu có thể trở thành sức mạnh của mình thì không còn gì tuyệt vời hơn. Thậm chí, nó có thể là yếu tố then chốt để xoay chuyển cục diện. Hiện tại mình sở hữu kim dương hô hấp pháp mang thuộc tính dương, thần lôi bách luyện mang thuộc tính lôi, còn có xích hỏa đao của thuộc tính nội viêm, một nhánh con mang thuộc tính dương. Không chỉ là những thuộc tính cao cấp, điều quan trọng hơn là mình có công pháp phù hợp, hoàn toàn tương thích với bản thân. Cộng thêm thực lực tam tinh của quỷ phủ cảnh, e rằng hiếm có tiên hành giả nào là đối thủ của mình. Nhưng chừng đó vẫn là chưa đủ. Có người gọi cho Phương Dịch, "Ồ, sao đột ngột thế? Tiểu Dịch à, dạo này con vẫn khỏe chứ? Em họ con sắp tới sẽ sang chỗ con học một thời gian, cô không yên tâm khi nó ở khách sạn một mình, con có thể cho nó ở nhờ vài ngày không?" "Hả? Em họ ạ?" Ấn tượng duy nhất của mình về em ấy là một mọt sách mê học, đến mặt mũi ra sao mình cùng gần như quên mất rồi. "Vâng, vậy cô cứ để em ấy qua đây đi, nhà con phòng trống. Khi nào em ấy tới ạ?" Không cần, cô sẽ gửi địa chỉ cho nó, để nó tự qua. Cô sẽ bảo nó mang chút đặc sản cho con nhé, cảm ơn cô, vậy con không khách sáo đâu." Em họ con chắc chiều sẽ tới nơi, vậy làm phiền con rồi nhé." "Không phiền đâu ạ. Cô ơi con còn chút việc, con cúp trước nhé." "Vậy con cứ lo việc của mình đi, lần sau nhớ ghé thăm cô nhé." Tin nhỏ dò gì, thị trấn nổi tiếng trên mạng đổi tên thành thị trấn đoạt mệnh, lại có thêm 3 người mất mạng. Dương Hỏa trấn à, hành lý thu xếp xong chưa? Xong rồi, nhưng thật ra con vẫn không muốn làm phiền anh họ. Khách sạn cũng khá ổn mà. Không được, so với việc con ở ngoài thì ở nhà anh họ vẫn an toàn hơn. Anh họ con, mẹ tin tưởng được. Đã đến nhà người ta rồi thì đừng gây thêm phiền phức, việc gì giúp được thì giúp nhiều một chút, biết chưa? Yên tâm đi, con biết rồi mà. Cứ vượt qua từng cửa một vậy. So với mấy dị tượng, anh họ có nói gì cũng không đáng sợ bằng. Ngày hôm sau, có một người đang kéo vali, "Bạn đã đến nơi." Chính là ở đây nhỉ." Anh họ, em là Lâm Y à?" Y cũng không nói gì, "Vậy, em đến để tham gia trại hè phải không?" "Đúng vậy, em cần gì thì cứ gọi anh." "Vâng, cảm ơn anh họ,
Đây là chìa khóa dự phòng, vậy anh sẽ về phòng trước. Phòng của em ở ngay đối diễn. Vâng, mấy ngày này làm phiền anh rồi. Xem ra anh họ cũng dễ gần, không can thiệp quá nhiều vào chuyện của tôi. Là do tôi cảm nhận sai, hay là cô ấy che giấu không kỹ? Lúc này khi cô ấy ngồi trên sofa, tôi thực sự cảm nhận được một chút linh khí lạ lùng, thoảng ẩn thoáng hiện. Chẳng lẽ cô ấy cũng đã trở thành tiên hành giả rồi sao? Vậy cô ấy đến đây, nói là để tham gia chạy hè, chẳng lẽ là vì Y đang nhắn VS ai đó, nhất nhất Phong Hà cử, anh họ cũng tốt trông có vẻ sẽ không can thiệp vào hoạt động của tôi. Khi nào hành động? Người phụ nữ 81 tuổi, đừng vội, chúng ta cử hành động kín đáo một chút. Gần đây khu vực này khá hỗn loạn, có nhiều vùng bị ô nhiễm, nhưng vẫn luôn có những tiên hành giả tranh giành trước. Yêu nhau qua mạng bị lừa mất 5 tệ, tôi cũng nghe rồi, lần trước ở con sông ngàm dưới lòng đất đứng là như vậy. Hai đội gặp nhau, kết quả là có một tên đại cao thủ cực mạnh, nói là một kiểm chém ra ánh mặt trời, khiến đối phương phải lui. Người phụ nữ xinh đẹp bị tuổi, một kiểm chém ra ánh mặt trời sao? Thật không đấy? Vậy chắc chắn phải là cực phẩm thuộc tính dương, tiên hành giả có thuộc tính cao nhỉ? Là thật đó, tôi cũng nghe nói vậy. Nhất nhất Phong Hà cử, vì vậy, lần này hành động nhất định phải cẩn thận, hiện tại linh khí chưa phục hồi, mọi thứ vẫn ẩn trong bóng tối. Trời biết ở Hạ Quốc ẩn chứa bao nhiêu tiên hành giả như quái vật, chúng ta tuyệt đối không thể quá nổi bật. Người phụ nữ xinh đẹp 81 tuổi, cộng một yêu qua mạng bị lừa mất 5 tệ, cộng 10.086, nhất nhất Phong Hà cử được, đợi tin tức của hai người. Thôi vậy, mới đến lần đầu thì tốt nhất vẫn đừng luyện công trước đã. Nhỡ bị anh họ phát hiện thì khó mà giải thích lắm. 3 ngày sau, nhưng ai ngờ, sống cùng cô em họ lại mang đến không ít rắc rối cho tiến trình tu luyện của tôi. Ngồi thiền điều chỉnh hơi thở lúc nào cũng có thể bị gián đoạn. Sáng như vậy, liệu có bị phát hiện không nhỉ? Trước đây sao tôi không thấy hô hấp kim dương pháp lại nổi bật đến vậy nhỉ? Nhưng đáng sợ nhất vẫn là, anh họ, bữa tối xong rồi ạ. Tối nay ăn thịt bò hầm cà chua với dưa leo trộn, còn có canh sườn ngô nữa. Được, em khách sáo quá rồi, bát đĩa để anh rửa là được. Không sao, em tạm ở đây, những việc này là em nên làm thôi. Quá lịch sự chu toàn, không chê vào đâu được, làm việc nhà cứ như bị ám ảnh sạch sẽ và rối loạn cưỡng chế vậy. Chỉ là, tôi không ngăn cô ấy làm như vậy, cũng là để cô ấy có thể thực sự buông bỏ cảnh giác với tôi. Chỉ có như vậy mới có thể dò ra được bí mật của cô ấy. Điện thoại của Y rung lên, sao vậy, có phải bạn đến tìm em không? Vậy hai người cứ nói chuyện, anh sẽ về phòng trước. À, cô ấy nghe gọi, cô nói gì cơ? Thiên địa đại biến sẽ lại xuất hiện vào ngày mai sao? Lúc nào? 3 giờ chiều à? Cô yên tâm, tôi chắc chắn sẽ đến. Được, vậy gặp nhau ở cửa trấn Dương Hỏa, không gặp không về. Trấn Dương Hỏa, chẳng phải là một thị trấn nổi tiếng ở ngoại ô sao, lái xe 1 tiếng là tới. Quả nhiên, cô em họ của tôi cũng là một tiên hành giả trong thời kỳ linh khí phục hồi, may quá, dựa vào thực lực hiện tại của cô ấy thì chắc không thể phát hiện tôi. Nhưng cô ấy vẫn là học sinh trung học mà đã đạt quỷ phủ cảnh nhị tinh, và còn có dấu hiệu thăng tinh nữa. Chẳng lẽ vì thiên phú cao như vậy nên tính tình mới có phần kỳ quặc sao? Vậy thì, cô em họ tôi đến tham gia chạy hè chỉ là giả, còn thiên địa đại biến mới là thật à? Cô ấy chắc hẳn đã biết tin đạn về thiên địa đại biến từ đâu đó, nên bịa ra một lý do để đến đây. Mỗi lần thiên địa đại biến vừa là cơ hội, vừa có thể thu được một loại pháp thuật để tăng cường sức mạnh của tôi. Không biết lần này ở trấn Dương Hỏa sẽ xuất hiện thuộc tính gì? Thôi kệ vậy, nghe thấy là của tôi thôi. Lạ thật, có phải tôi ảo giác không? Vừa nãy hình như có người đang nhìn tôi. Trấn Dương Hỏa, mấy ngày nay cô ở nhà anh họ sao? Thế nào, có đẹp trai không? Yêu qua mạng bị lừa mất 5 tệ, cũng tốt lắm, về ngoại hình thì cũng bình thường thôi, dù sao cũng không phải kiểu trai đẹp nổi tiếng mà cô thích. 2. Cô đừng quên, trước đây Y tự đánh giá bản thân là một phần bình thường giữa muôn người. Người phụ nữ xinh đẹp 81 tuổi, được rồi, mọi người đã đủ, vậy vào vấn đề chính thôi. Đúng rồi, lần này người đó cũng không đến sao? Lần này vẫn là 6 người chúng ta, cô ấy không đến. Cô ấy vốn luôn bí ẩn như vậy, chúng ta cũng quen rồi, đi thôi. Phương Dịch đang ngồi ở chỗ khá gần bọn họ, xem ra đội của cô em họ tôi cũng có thực lực đủ để hành động kín đáo. Người yếu nhất cũng đang ở giai đoạn ổn định quỷ phủ nhị tinh, còn người đàn ông vừa nói này thậm chí đã đạt quỷ phủ cảnh tam tinh. Nghe họ nói, trong đội còn có một người mạnh thường xuyên vắng mặt. Còn trên núi của thị trấn nổi tiếng này, bỗng nhiên xuất hiện một dây leo treo từ trên trời xuống. Giống như dây đậu trong truyện cổ tích chắc và cây đậu thần vậy. Dây leo xuất hiện ngẫu nhiên xung quanh khu vực trấn Dương Hòa, thời gian xuất hiện không cố định. Điều này khác với những thông tin mà các tiên hành giả từng biết, vượt ngoài sự hiểu biết và nhận thức của mọi người.
Rõ ràng là thiên địa đại biến, nhưng nó vừa không liên quan đến khí tượng, cũng không phải là sự sụp đổ và tái cấu trúc bề mặt đất. Nó là vật thể lạ xuất hiện từ hư không, trôi dạt khắp nơi, không gây thiệt hại, cũng không phát ra tiếng sấm chớp hay ánh mặt trời cháy rực như những hiện tượng hiếm gặp, chỉ âm thầm di chuyển và thoáng hiện. Trời ạ, chính là nó sao? Nếu không tận mắt chứng kiến, thật khó mà tin được. Chờ đã, chúng ta vẫn đừng tiếp tục đi về phía trước nữa thôi. Sao vậy? Chỉ đến khi thật sự nhìn thấy nó, tôi mới cảm thấy bất thường, toàn thân lạnh toát. Mọi người có thấy tin đồn trên diễn đàn nội bộ chưa? Thật ra tôi có một người bạn ở trong đội đó, lần dây leo xuất hiện trước, họ đã thử tiếp cận nó. Họ đều là những tiên hành giả mạnh hơn tôi rất nhiều, cảnh giới không thấp. Nhưng sau khi đến đây, họ đều biến mất hết, tôi có cảm giác, chúng ta cũng sẽ như vậy, chết không chỗ chôn thân. Ban đầu tôi tưởng mình có thể dễ dàng chấp nhận trò mạo hiểm của tiên hành giả, hoặc thắng lợi đầy tay, hoặc tấn xương nát thịt. Nhưng cho đến khi nhìn thấy thứ này, tôi chợt cảm thấy sợ hãi theo bản năng. Trực giác của tôi mách bảo, lần này đối mặt là một dạng thiên địa dị biến cấp cao, một dị biến mạnh mẽ, chưa biết trước và hoàn toàn mới, tôi vẫn chưa muốn chôn vùi tất cả ở đây, tôi muốn rút lui. Cô nói đúng, thực ra chúng ta đều cảm nhận được điều đó. Trong dây leo thuộc tính mộc này có một luồng khí hoàng vu. Tôi không biết phải mô tả thế nào, đó là cảm giác chìm vào dòng chảy thời gian, vạn vật tiêu vong, sinh khí cạn kiệt. Chính vì vậy mà khiến chúng ta cảm thấy bất an và khó chịu mạnh mẽ. Như thể nó muốn nuốt chửng sinh mệnh của chúng ta vậy. Nhưng, đây chính là con đường tiên hành của võ đạo. Luồng tử khí u ám quá. Xem nhiều hiện tượng thiên địa như vậy, ngoài dị biến thuộc tính âm, thì dây leo ở đây là thứ khiến người ta khó chịu nhất. Họ quyết định tu luyện ở đây, quả thật can đảm đáng khen. Rõ ràng là loài cây tượng trưng cho sức sống tràn đầy, nhưng lại mang đến cảm giác u ám. Không giống như đang sống, nó giống một vật chết giả dạng sinh vật, đã mất hết linh khí. Mọi người, chúng ta không có thời gian để suy nghĩ nhiều nữa. Vì nguy hiểm, chúng ta sẽ cảm nhận ở ngay chỗ này thôi. Mọi người hãy hoạt động trong tầm nhìn, đừng đi quá xa. Được. Như vậy thì đại khái là có thể an toàn hơn chút. Y bắt đầu tu luyện, không tệ đâu, có cảnh giác, cảm nhận sức mạnh để tu luyện ở khoảng cách vừa không gần vừa không xa. Quả không hồ là học sinh xuất sắc, đã tính toán được vị trí tối đa hóa lợi ích, không hấp tấp mà cũng không lùi bước. Sắp thăng tinh rồi sao? Nhanh vậy mà đã chạm tới ngưỡng tam tinh. Cô em họ này quả nhiên có thiên phú khác thường. Quỷ phủ tam tinh. Y giỏi quá. Y vậy mà đã, rễ của dây leo đang di chuyển, không ổn, dây leo xông về phía chúng ta rồi. Gì vậy? Sao xa thế mà cũng phát hiện được chúng ta? Cứu tôi với. Chạy mau. Nếu không chạy thì chắc chắn sẽ chết ở đây. Y đột phá gây động tĩnh quá lớn. Tuyệt đối không được để dây leo cuốn vào, một khi bị cuốn vào đó, luồng khí hoàng vu sẽ quấn chặt lên cơ thể chúng ta ngay lập tức và chúng ta sẽ bị hòa tấn trong nháy mắt. Dây leo đã làm nứt màng bảo vệ của Y, không được, chúng ta vẫn chưa thể đi. Y sẽ gặp chuyện đấy. Cô muốn tôi làm gì? Dùng linh khí để hộ pháp cho cô ấy sao? Chính cô ấy quyết định tu luyện ở đây, còn bản thân lại bất cần thăng cảnh. Đây là muốn liều mạng tôi để trở nên mạnh mẽ sao? Cô bình tĩnh chút, sống chết có số, giàu sang ở trời. Nếu bây giờ không đi, chúng ta đều sẽ phải chôn cùng cô ấy. Cô còn quá trẻ, đừng để cảm tính chi phối, mọi người chỉ là tình cờ gặp nhau trên đường, thôi. Tên đó liền bị cô ấy tát, vậy các người cút đi, tôi sẽ không bao giờ bỏ rơi đồng đội. Có lẽ em họ tôi bây giờ vẫn chưa biết tình cảnh của mình. Dù sao thì vẫn chỉ là học sinh, sức mạnh của dây leo này đáng sợ như vậy, tôi cũng không biết liệu sức mạnh hiện tại của mình có thể cứu được cô ấy hay không. Nhưng e là sắp hết thời gian rồi. Tôi đã hứa với cô rằng sẽ chăm sóc tốt cho cô ấy. Lời đã hứa thì không thể nuốt lại được. Cô ấy vẫn đang chiến đấu với dây leo. Dây leo đã phá được màng chắn của Y. Phương Dịch đã nhảy tới. Y. Trên trời có thanh kiếm bay xuống, cắm thẳng vào đống dây leo. Một người đáp trên đó, là Phương Dịch đứng trên thanh kiếm. Dây leo, rút lui rồi. Dừng tấn công rồi. Sức mạnh của Phương Dịch đã đốt dây leo. Người cậu ấy tỏ sáng. Đây cũng là tiên hành giả sao? Là thuộc tính dương cực hạn. Cũng đúng, chỉ có thuộc tính cao cấp như vậy mới dám liều lĩnh đến thế, ép lui được dây leo hoàng vu. Dựa vào cái gì chứ, tôi tự nhận mình thiên phú cực cao, chỉ trong thời gian ngắn đã lên đến quỷ phủ tam tinh. Ước chừng trên toàn quốc, số tiên hành giả có tốc độ như vậy cũng chỉ đếm trên đầu ngón tay. Không nói đến kẻ yêu nghiệt thần bí kia, thiên phú của Lâm Y cũng chỉ ngang ngửa với tôi mà thôi. Nhưng, nếu trong số các tiên hành giả còn có những người như vậy, vậy thì chúng tôi tính là gì đây? Là những đốm sao chỉ để làm nền cho vầng trăng sáng sao? Cậu đã nghiền nát tôi, không,
là nghiền nát tất cả chúng tôi những tiên hành giả. Đây rốt cuộc là tồn tại gì vậy chứ? Phát hiện thuộc tính mộc cực hạn, đang tự động ghi chép thành công, không ngừng sinh sôi, có thể lập tức hấp thụ toàn bộ sinh cơ và sức sống xung quanh, nhanh chóng hồi phục thương thế của bản thân. Công pháp thuộc tính mộc mạnh quá, chỉ cần xung quanh còn sinh cơ, thì đây chẳng khác nào một cỗ máy vĩnh động tự nạp năng lượng, đang trích xuất thuộc tính, đã trích xuất thuộc tính, hoàng vu thuộc tính hoàng vu, có thể ngay lập tức khuấy động khí tức hoàng vu, ăn mòn mọi sinh khí xung quanh, không có gì ngạc nhiên khi dây leo này chỉ có thể mọc ở vùng địa hình hiểm trở này. Nếu mọc ở nơi khác, chỉ sợ sinh khí trong vòng vài chục dặm sẽ bị nó hút cạn. Tước đoạt, chí mạng, thuộc tính hoàng vu này thật quá bá đạo, cưỡng ép chiếm đoạt sinh khí của người khác. Cảm ơn anh trai đã cứu mạng. Cảm ơn, nếu không có anh lúc nãy, chúng tôi chắc chắn đã chết. Chúng tôi phải làm gì mới có thể báo đáp anh? Không cần đâu, hẹn gặp lại sau. Xem như tôi đã bám theo tin tức của họ mới có thể đến được đây và nhận được thuộc tính sinh khí dồi dào và hoàng vu. Nói thật, thực ra là tôi có lợi. Còn về mâu thuẫn của mấy người lúc này, sau này vẫn nên để ý hơn đến động tình của em họ. Khi con người gặp nguy hiểm, bản chất thật của họ dễ bị lộ nhất, một đội ngũ rời rạc sẽ không an toàn khi biến cố lớn ập đến. Anh ấy đi nhanh vậy, bây giờ chúng ta phải làm sao? Sao, hối hận vì lúc này không cứu người à? Giờ mối đe dọa đã hết, Lâm Y Y đã lên tam giai, lựa chọn tốt nhất của chúng ta bây giờ chỉ có thể là cố gắng ở lại đội này. Y Y đã mở mắt ra, Y Y cô tỉnh rồi. Bây giờ phải xem nếu cô ấy đủ lý trí, sẽ không để chúng ta rạn nứt tình cảm. Thay vì để ý những chuyện này, tốt hơn là nghĩ về người bí ẩn đó, chuyện gì đã xảy ra vậy. Còn bọn họ, dư âm thuộc tính dương mạnh quá. Ngay cả ở khoảng cách như tôi cũng có thể cảm nhận được sức nóng rực rõ và áp đảo của nó. Để tôi kể cho cô nghe chuyện đã xảy ra. Chuyện là thế này, lẽ nào lại có người mạnh đến vậy sao? Như vậy chẳng khác gì một con quái vật. Dây leo mà chúng ta cố gắng thế nào cũng không thể chém đứt, lại bị cậu ta chém một nhát buộc phải lùi lại. Thấy không? Bây giờ dây leo ấy vậy mà lại lùi hẳn lên trời, co rúm lại, không dám lại gần chúng ta chút nào. Đây chính là sức mạnh chấn động của người đó, dù người đó đã rời đi, nhưng dây leo vẫn ngoan ngoãn như gà, hoàn toàn không còn dáng vẻ gào thét hỗn loạn lúc này. Về rồi à? Sắc mặt em không tốt lắm. Đi học mà, hơi mệt chút. Cũng khá cố gắng đấy, đi nghỉ đi, tối đặt đồ ăn ngoài nhé. Vâng, việc đột phá tốn quá nhiều tinh thần, mỗi lần điều khiển linh lực để kích hoạt thần phán đều cần tập trung cao độ. Thật sự mệt hơn cả việc thức trắng suốt 1 tháng. May mà tôi không còn là người bình thường nữa, thức trắng vài ngày cũng không chết. Cố gắng hết sức à? Nhưng những tu luyện này là số mệnh của tiên hành giả. Trời đất đã bắt đầu biến đổi lớn. Cuộc sống của người bình thường như anh họ đối với tôi là điều không thể. Y Y thấy gì đó, Giả Lâm. Nếu còn dấu vết của cường giả đó, hãy thông báo cho tôi. Đây là lần đầu tiên Giả Lâm nói chuyện trong nhóm này. Nhất Phong Hà cử được rồi, Giả Lâm. Ngoài ra tôi có một câu hỏi, mọi người có nghĩ người cứu chúng ta có khả năng là vị từng nổi tiếng ở Ám Hà Dũng Long trước đây không? Nếu thật sự là vị đại cao thủ đó, thì tại sao lại ra tay cứu chúng ta? Rất nhiều người đang bàn tán về Phương Dịch, có ai đang dắt xe đạp, được rồi, bây giờ Lâm Y Y chắc sẽ thả lòng cảnh giác với tôi hơn, ra ngoài cũng sẽ không nghi ngờ tôi đang theo dõi cô ấy. Nhân lúc này, có thể tìm cách tiếp nhận thuộc tính Hoàng Vu. Thuộc tính Hoàng Vu gần gũi hơn với những thứ thuộc loại thực vật. Nhưng dù sao đây cũng là thuộc tính có tính tà, bản chất là ăn mòn, đặt lên người tôi có thể sẽ có phản ứng xấu. Hơn nữa, có thể sẽ xung khắc với thuộc tính lôi đình mà tôi đang sở hữu, vì vậy cách tốt nhất là có một thứ gì đó tương tự như cây quái quỷ kỳ lạ đó. Dây leo rủ từ trên trời xuống là vì nó cảm nhận được linh khí hồi sinh dày đặc. Chính vì tự chọn tiến hóa, nên mới sinh ra thuộc tính sức mạnh Hoàng Vu. Tôi biết phải đi đâu rồi. Cậu ấy cứ đạp xe đi, công viên rừng thành phố. Tôi cần chọn một loại thực vật có thể tạo ra cộng hưởng linh khí tối đa với tôi, đồng thời thể hiện được cảm giác thân mật, để làm may mắn này. Cậu ấy nhắm mắt lại, giải phóng linh khí, đây chính là phản ứng của thực vật đối với linh khí sao? Rất mãnh liệt, nhưng mức độ vẫn chưa đủ. Tôi cần mạnh hơn nữa. Là nó sao? Lại gần, nó hấp thụ linh khí từ Phương Dịch, ăn no, rất có linh tính. Loài hoa dại này rõ ràng là thực vật, nhưng khi gặp linh khí lại như một chú chó nhỏ tham ăn, hút xong linh khí còn đến cọ vào ngón tay tôi. Trong cả khu rừng, chỉ có Mi phản ứng với linh khí của ta mạnh nhất, rất thích hợp để gắn thuộc tính Hoàng Vu. Vậy thì chọn Mi nhé, chuẩn bị sẵn sàng chưa? Phương Dịch bắt đầu gắn thuộc tính vào, có muốn gắn thuộc tính Hoàng Vu vào vật này không? Có. Từ cây hoa bắn thẳng luồn sáng lên trời, khiến cho Phương Dịch bất ngờ, cây hoa đã to hơn trước,
Nó tiếp tục hấp thụ linh khí, sức mạnh hoang vu thật khủng khiếp. Tựa như bàn tay của ác ma vậy, mới có 3 giây mà nó đã gần như hút cạn cả một vòng rừng thành phố, thật quá bá đạo, nó vẫn đang điên cuồng lan rộng. Bông hoa lại càng to hơn, thôi kệ, tiếp tục nữa sẽ thu hút người của Hiệp hội Linh khí tới mất. Rốt cuộc, đây là khu vực trung tâm thành phố, Hiệp hội Linh khí chắc chắn sẽ để ý đến chỗ này. Do linh khí phục hồi, những loại thực vật này đều có nguy hiểm. Sau khi ta vào vườn, thật sự phát hiện có thêm nhiều camera giám sát, xung quanh cũng trở nên rất vắng vẻ, chẳng có khách tham quan nào. Hở, vẫn chưa ngừng hấp thụ sao? Không có dễ mà vẫn có thể sống được à? Nhưng so với việc vừa nãy hấp thụ một cách vô tư không kiêng nể gì, giờ việc hấp thụ đã trở nên nhẹ nhàng hơn nhiều, thật kỳ diệu, dù nhổ ra khỏi đất, linh tính của nó cũng không hề suy giảm. Trước khi mình chọn nó chỉ là một bông hoa dại bình thường mà thôi. Chẳng lẽ sau khi được gán thuộc tính, loài thực vật này cũng bắt đầu tiến hóa? Như thể đã mở khóa xiềng xích tiến hóa nào đó, cảnh báo giá trị bất thường vượt ngưỡng. Cảnh báo vượt ngưỡng? Không hay rồi, vẫn kích hoạt hệ thống giám sát rồi sao? Đi thôi. Cảnh báo giá trị bất thường vượt ngưỡng. Cảnh báo vượt ngưỡng. Bộ phận nghiên cứu thực vật linh khí phục hồi, giá trị bất thường đang tăng đột biến, chuyện gì vậy? Mọi người, đeo vòng tay vào, lập tức vào công viên. Cách ly công viên, cấm người ngoài xâm nhập. Khủng khiếp quá, trước đây cổng Bắc Đại học Thanh Thành cũng chỉ dao động trong khoảng 8 đến 10 thôi, mà ám Hà Dung Long lại là 25. Đúng vậy, nồng độ linh khí bất thường mà vượt quá 10 thì sẽ bị quân đội tiếp quản. Công viên này ban đầu thậm chí nồng độ linh khí còn chưa tới 10 mà. Kỳ lạ thật, mọi người xem này, độ ẩm không khí, độ ẩm bề mặt, nhiệt độ, mọi thứ đều bình thường. Bức xạ mặt trời cũng không có vấn đề gì, nhưng cây cối ở đây cứ như thể đã đồng loạt bị hút cạn sự sống trong vài giây, không biết là linh lực thuộc tính gì gây ra nhỉ. Tôi cảm thấy vẫn cần phải đi thêm một chút nữa về phía trước. Nơi đó mới chính là trung tâm, đừng tiến gần thêm nữa. Tuyệt đối đừng chạm vào, đây là thuộc tính hoang vu, thuộc tính hoang vu. Các người có biết những dây leo treo lơ lửng trên trời không? Ngài muốn nói là cây dây leo giống như ác quỷ đó, đã được xếp loại biến dị cấp A. Lý do nó hung tàn, khiến rất nhiều người đi trước phải tấn xương nát thịt. Suy cho cùng cũng là bởi vì nó sở hữu thuộc tính hoang vu, một thuộc tính mạnh mẽ có khả năng rút lấy sinh khí của các sinh vật xung quanh, đồng thời chiếm đoạt mọi thứ cho riêng mình. Thưa thầy, nếu vừa nãy thầy không ngăn em lại, chẳng phải em vừa mới đặt chân vào là sẽ chết rồi sao? Những thực vật đã thức tỉnh thuộc tính hoang vu, xung quanh chúng có thể nói là vùng tử địa, bất cứ ai bước vào trong đó đều sẽ bị nuốt chửng sinh cơ. Ta đã từng xem qua tài liệu về một cây thực vật khác có thuộc tính hoang vu ở Hạ Quốc, đó chính là cấm địa cổ thụ. Nằm tại Thương Thành, cây cổ thụ mục nát đã làm ô nhiễm khu rừng biến nó thành một cấm địa, bất cứ sinh vật sống nào tiến gần đều sẽ bị đâm xuyên. Dưới sự thay đổi lớn của trời đất, sự biến dị của thực vật cũng không thể xem thường. Theo tình hình đã biết hiện nay, thuộc tính hoang vu là loại thuộc tính mạnh nhất mà thực vật có thể thức tỉnh. Hiện tại, ngoài cây cổ thụ và dây leo, lại xuất hiện thêm một hoang vu mới, tình hình tôi đã nghe qua rồi, Thiếu tá Hàn. Tất cả các nhà nghiên cứu có mặt, mau thay đồ bảo hộ, theo chúng tôi tiến vào khu vực ô nhiễm. Bọn họ thay đồ bảo hộ và tiến vào, chưa phát hiện ra nguồn gốc của hoang vu, không phải đã nói chỉ có sợi dây leo đó mới có thể di chuyển khắp nơi thôi sao? Chẳng lẽ khí tức hoang vu đang giảm xuống? Chúng tôi mới vào rừng 5 phút mà nồng độ đã giảm xuống còn 25, để chúng tôi thăm dò một chút, được. Hai người đó đặt tay xuống, dùng sức mạnh để thăm dò, cùng chỉ về một chỗ, khoan đã, đây là, nguồn gốc đã bị người ta đào mất rồi. Đào mất sao? Chuyện này làm sao có thể chứ? Nếu thật sự có người có thể đào được nguồn gốc từ trong cấm địa hoang vu, vậy thì thân phận của người đó đáng để suy xét kỹ. Đội trưởng Hàn, tôi biết ngài đang nghĩ gì, nhưng tại hiện trường không hề có tàn dư linh lực của vị đại năng đó. Dựa trên việc sàng lọc và phân tích dữ liệu lớn, chúng tôi đã tìm thấy hồ sơ của người này. Hành tung của người này trùng khớp với địa điểm của 2 lần dị biến. Phương Dịch, tôi sẽ chuyển tất cả hồ sơ của anh ta cho ngài, người này rất có khả năng chính là người mà ngài đã tiếp xúc trước đó. Phần còn lại thì giao cho hiệp hội các người lo. Tôi hiểu rồi, 2 tiếng sau, ha ha, lần đầu tiên trồng hoa, làm sao mà đến cả chậu hoa cũng không có được chứ. Đây là căn nhà nhỏ mà chính người tự chọn, không được bám lấy tay ta nữa. Bông hoa trắng nhỏ ngoan ngoan, cái tên này có được thuộc tính hoang vu thì cũng sẽ không ngừng tu luyện, cũng coi như là một trợ thủ đắc lực do ta bồi dưỡng ra rồi. Thuộc tính hoang vu khá đặc biệt, có thể giúp ích nhiều trong chiến đấu, thậm chí còn có nhiều hiệu ứng bất ngờ nữa đúng không? Hơn nữa, trông lại vừa vặn không nổi bật, nếu Lâm Y Y chẳng may nhìn thấy cũng khó mà làm cô ấy nghi ngờ, trong chiến đấu, ngoại hình bình thường còn là lớp ngụy trang tốt nhất. Trong thực chiến, sức mạnh chỉ chiếm 1 phần,
Quan trọng hơn vẫn là ai có nhiều bài tẩy hơn, có ai đó gọi Phương Dịch, lão Vương. Chẳng phải đây là người bạn thân thời nhỏ của tôi, đã đi lính 3 năm chưa gặp mặt sao? Lão Vương, tên đầy đủ là Vương Lương, là hàng xóm của tôi, từ tiểu học đến sơ học đều là bạn cùng bàn. Lẽ ra lên cao trung vẫn có thể tiếp tục mối quan hệ cùng bàn này, nhưng thằng nhóc ấy lại võ mông một cái, nói rằng nó muốn đi lính. Rô, tiểu tử cậu, đã về rồi à? Đúng rồi, đi uống một chén không? Gặp nhau ở chỗ cũ nhé. Đột ngột vậy sao? Đúng rồi, tôi có một bí mật quan trọng muốn nói với cậu. Nghe xong cậu đừng sợ đến ngất đi nhé. Cậu ấy đã tắt máy và đặt xuống bàn, báo cáo trưởng quan, tôi đã làm theo những gì ngài nói rồi. Nhưng tôi xin đề nghị, nếu cậu ấy không phải là người chúng ta cần tìm, liệu có thể đảm bảo an toàn cho cậu ấy không? Người kia gõ những ngón tay trên bàn, hãy thực hiện tốt nhiệm vụ của mình, đừng làm những việc dư thừa, nếu cậu ta không phải người đó, thì cứ coi như cậu là bạn, đưa ra cho cậu ta vài lời khuyên. Chúc mừng. Nhìn vào tình trạng của Vương Lượng, có lẽ anh ta rất khó có thể nhập ngũ. Anh chàng hài hước Vương Lượng đã trưởng thành hơn rất nhiều. 3 năm qua thực sự là 3 năm đầy cảm xúc đối với tôi, về cuộc sống trong quân đội. À, bạn có khỏe không? Không sao đâu, tôi đã đỗ vào một trường cao đẳng cộng đồng, cũng không tệ. Ồ, nói đến chuyện đó, kiếp trước của tôi không có cơ hội gặp lại Vương Lượng nữa. Trong thời buổi khó khăn, chưa nói đến bất kỳ tin tức nào. Là một người lính, có lẽ ông đã hy sinh vào một thời điểm nào đó trong một trận chiến nào đó không ai biết đến. Lần này, bạn có thể thay đổi tương lai của người bạn cũ không? Điều tôi muốn hỏi là, gần đây bạn có gặp phải điều gì lạ không? Ví dụ như trong phim có thây ma và quái vật. Đúng vậy, không có gì ngạc nhiên khi quân đội biết đến sự hồi sinh của năng lượng tâm linh. Nhưng liệu anh ấy có đang cố tìm hiểu điều gì đó về tôi khi hỏi câu hỏi này không? Bạn muốn nói gì? Vậy thì tốt. Thực ra, hôm nay tôi đến đây để nói với bạn một điều. Tôi không có ý an ủi bạn, nhưng nhắc nhở bạn. Trong tương lai gần, có thể là vài tháng, có thể là một năm, những bằng cấp học vấn và sự giàu có mà chúng ta coi trọng ngày nay sẽ trở thành những tờ giấy vô giá trị nhất và mọi thứ sẽ bị xáo trộn lại. Những người lính bình thường chắc chắn sẽ được lệnh giữ bí mật và ký một thỏa thuận cấm họ tiết lộ bất kỳ thông tin nào về việc hồi sinh năng lượng tâm linh. Trên thực tế, tôi đã bị quân đội liệt vào danh sách mục tiêu tình nghi và nơi ở của tôi đã bị phát hiện. Vương Lượng được cử đến đây để thử thách tôi vì chúng tôi là bạn thời thơ ấu. Đừng lo, mọi điều tôi nói với bạn hôm nay đều ổn miễn là bạn không tiết lộ cho bất kỳ ai. Tôi giả vờ ngốc nghếch và từ chối hợp tác, nhưng Vương Lượng vẫn tử tế nhắc nhở tôi, mặc dù điều đó có thể vi phạm kỷ luật, nhưng phải cẩn thận với bất kỳ thay đổi bất ngờ nào. Điện thoại Vương Lượng rung lên, Vương Lượng, 10 phút nữa. Cần trả lại gấp. Đã đến địa điểm mong muốn, đúng. Xin lỗi bạn, nhiệm vụ rất khẩn cấp, không còn cách nào khác. Bạn nên về trước đi, tôi không thể đưa bạn đi được, liệu nó có liên quan gì đến sự hồi sinh của năng lượng tâm linh không? Hãy để tôi đi cùng bạn, hãy đưa tôi đi cùng. Cuộc gặp gỡ lần này của anh với tôi có phải cũng là do chỉ thị của cấp trên không? Sao bạn lại, đừng lo, mặc dù tôi không chắc cấp trên của anh đã cung cấp cho anh thông tin gì, nhưng tôi biết anh sẽ không làm hại tôi. Hơn nữa, tôi muốn biết rằng vấn đề mà quân đội đang giải quyết có phải liên quan đến những thay đổi trên thế giới. Nhưng vì Hiệp hội Jaiki đã có mặt để giải quyết những hiện tượng bất thường, vậy trách nhiệm của quân đội lúc này là gì? Tình cờ là tôi cũng muốn xem thử nghiệm. Quân đội số 19 Jaiki cấm, đây, năng lượng tâm linh mạnh mẽ quá. Mức độ tập trung năng lượng tâm linh này thậm chí còn vượt quá mức độ ô nhiễm, đúng không? Vương Lượng trở lại đội. Xác minh thành công, vào đi. Phía trước hai người họ có vụ nổ, làng khối tan đi thì xuất hiện một đám người đang khống chế một con Gis biến dị, nó phun sức mạnh từ miệng, đây có phải là thuộc tính hợp nhất không? Đúng vậy, sự kết hợp bất thường của hai thuộc tính bóng tối và lửa đã khiến con chó này trở nên cực kỳ hung dữ và tàn bạo. Một số binh sĩ đã bị thương nghiêm trọng. Quỷ phủ cảnh Tam Tinh, Cơ Lan sĩ quan quỷ, Vương Lương. Có, nhân viên có công tác xâm nhập trái phép vào khu vực hạn chế. Cậu ấy, không sao đâu, đây là trường hợp khẩn cấp. Bạn là người duy nhất còn thiếu, hãy nhanh chóng đến và xếp hàng để chiến đấu. Rõ, cậu ta là Phương Dịch sao? Nhưng cậu ta chẳng có gì đặc biệt cả. Linh khí xung quanh anh ta chỉ hơi hoạt động, chẳng phải cậu ấy là người đó sao? Nhưng bây giờ không phải lúc nghĩ ngợi nhiều nữa, vì cậu là bạn của Vương Lượng nên tôi không nói nhiều nữa. Đây là khu vực cấm. Một khi đã bước vào, sự sống và cái chết của cậu đều do cậu tự chịu trách nhiệm, và mọi thứ cậu nhìn thấy đều phải được giữ bí mật. Tôi biết. Trương Mịch, Lý Ngọc. Hai người đó dùng sức mạnh tấn công con thú biến dị, Cơ Lan bắn đạn về phía nó, con thú đã bị đẩy lui, sau đó nó gầm lên, nó thậm chí còn đột biến hơn nữa. Lý Ngọc, cẩn thận, nó bị tấn công vào đầu, đừng bất cẩn, hãy tránh xa nó.
Hãy giải quyết nó trước khi quá trình tiến hóa của nó hoàn tất. Rõ. Một đội được đào tạo bài bản, các đồng đội tin tưởng lẫn nhau và có tính kỷ luật cũng như phối hợp tuyệt vời. Mỗi người đều không thể thiếu, khi kết hợp lại với nhau, họ có thể giải phóng một sức mạnh vượt xa sức mạnh của chính họ. Phương Dịch thấy gì đó, chạy đi, không phải là đối thủ của nó đâu. Có luồng điện từ nó bắn ra xung quanh, tăng cường cảnh giác và cải thiện mức độ đột biến của khu vực hạn chế. Mọi người, không được rút lui. Rõ. Chú ý, con dị thú đã hấp thụ hoàn toàn thuộc tính bóng tối và đã đột biến hoàn toàn. Nó nhìn một người nào đó, Vương Lương. Không ổn. Con thú đó tấn công Vương Lương, tất cả đều sẵn sàng. 019 dị thú đột biến cấp C trong khu vực hạn chế đã hoàn toàn biến đổi và tiến hóa, giờ đã chuyển sang cấp B. Kế hoạch tác chiến được cập nhật. Vương Lương nôn ra máu, bạn có ổn không? Không, không có gì đâu, tôi chỉ muốn thêm năng lượng tâm linh vào chiếc vòng đang buộc nó thôi. Đừng quá lo lắng, chúng tôi, tập thể cán bộ, chiến sĩ của khu vực cấm 19, Phương Dịch không nói gì, có cây súng đặt mạnh xuống đất, mọi người. Bất kể chiến thuật và phương pháp, cho dù phải trả giá bằng mạng sống của chúng ta không được phép để bất kỳ đột biến cấp độ B nào thoát khỏi khu vực hạn chế. Bất ngờ Phương Dịch tiến lên trước, cậu muốn làm gì? Rất điên rồ. Cậu ấy lao tới con dị thú, vậy thì hãy để tiếng sấm thần thánh này, đánh một đòn từ trên đầu xuống, làm nó chạm đất. Ồ, tôi đã đọc chính xác điều đó. Đây là dị thường cấp B mà ngay cả chỉ huy Cơ Lan cũng không thể tự mình xử lý được. Thưa ngài, có phải cậu ấy thực sự là... Đúng, chúng tôi đã không nhầm, cậu ta thực sự là một bạo chúa. Chưa chết sao, vậy thì phải như thế này. Chỉ huy, Lão Vương, tất cả mọi người hãy lùi lại. Chúng ta cần những đột biến loại B với đội ngũ nhân sự được sắp xếp hợp lý, sẵn sàng hy sinh bất cứ lúc nào. Liệu cậu ấy có thể tự mình làm được điều này không? Đây là loại sức mạnh gì? Tôi phải thừa nhận rằng đây chính là đặc tính sấm sét tuyệt đỉnh. Ngay cả Hạ Quốc hiện tại cũng là tồn tại đỉnh cao. Nếu đợi đến khi linh lực hoàn toàn hồi phục, sự tiến hóa của cậu ta sẽ đáng sợ đến mức nào? Bầu trời xuất hiện vòng xoáy và có tia sét, cậu ấy quay đi, một tay bỏ túi một tay vẩy xuống một tia sét đánh thẳng vào dị thú, cậu ta thực sự xứng đáng với danh hiệu bạo chúa. Ôi trời ơi, nó làm cổ tôi lạnh ngắt và đầu tôi ong ong. Tại sao lại có cảm giác thuộc tính sấm sét này còn đáng sợ hơn thuộc tính bóng tối gấp vạn lần? Tôi có thể chịu được sự ăn mòn, nhưng tôi không thể chịu được sét đánh. Lão Vương, xong rồi. Cậu làm tôi sợ chết khiếp đấy, nhóc ạ. Tôi không ngờ anh trai tôi lại tuyệt vời đến thế. Ha ha ha, cậu đang lấy oán trả ân đúng không? Ta đánh, ngươi đánh ta. Xin lỗi, thực ra tôi biết anh có thể là người tiên phong, mệnh lệnh quân sự nặng như núi, chúng kéo bạn vào. Ý cậu là sao? Cậu xa cách tôi đến vậy sau 3 năm không gặp sao? Tôi không biết cậu sao. Cơ Lan tiến tới sau lưng Phương Dịch, cảm ơn sự giúp đỡ của Phương Dịch. Cậu ấy cũng quay lại nhìn, không có gì, cứ coi như tôi đang cứu bạn mình vậy. Tôi quên giới thiệu bản thân. Tôi tên là Kỳ Lan, phụ trách canh giữ khu vực cấm 019. Bạn đã lưu khu vực cấm 019. Tôi hy vọng bạn có thể để lại thông tin liên lạc cho tôi không? Tôi cần phải báo cáo sự việc một cách trung thực. Không có gì. Cảm giác thế nào khi thấy cấp trên của bạn chào người bạn thời thơ ấu của bạn? Phương Dịch, thực lực của cậu còn mạnh hơn nhiều tiên phong được quân đội đặc biệt mời tới. Vì vậy, tôi rất muốn mời cậu gia nhập quân đội nhà Hạ. Tuy nhiên, lời mời của tôi với tư cách là một sĩ quan canh gác khu vực cấm là chưa đủ. Điều thậm chí còn gây sốc hơn nữa là cảnh giới của cậu ta cũng phải đạt 3 sao trong cảnh giới quỷ phủ, nhưng cậu ta đã đạt tới. Không, phải nói là đã vượt xa cảnh giới của một vị tôn giả sáng hồn cảnh. Tư lệnh Kỳ, ý của cô là cô không xứng đáng mời tôi sao? Đúng vậy, tôi nghĩ rằng không có gì phải phủ nhận hay xấu hổ cả. Lần này chúng tôi làm theo lệnh cấp trên và muốn tìm hiểu thêm về anh. Chúng tôi không có ý định lôi kéo anh vào sự việc này. Tôi nghĩ họ sẽ đến và đích thân mời cậu. Ha ha, không hẳn. Thật ra, tôi rất kính trọng tất cả mọi người, không phải ai cũng có đủ can đảm để hy sinh bản thân mình để bảo vệ người khác. Tôi chưa bao giờ thấy lính chiến đấu trước đây. Những gì mọi người vừa nói, thực sự làm tôi cảm động. Cảm ơn, vì vậy, nếu sau này cô gặp khó khăn gì, cô có thể nhờ tôi giúp đỡ. Giống như những gì cô đã làm cho chúng tôi, những người dân bình thường trong thời bình. Tất nhiên, có một điều kiện tiên quyết là nó không thể can thiệp vào việc tu luyện cá nhân của tôi hoặc hạn chế tôi. Cô ấy bất ngờ, gần đến lúc tôi phải đi rồi. Được rồi, Vương Lượng và tôi vẫn phải xử lý xác con thú biến dị kia, chúng tôi sẽ cử người đến đón cậu về ngay. Bây giờ tôi đã biết vai trò của quân đội. Quân đội đóng quân ở khu vực nguy hiểm, có linh khí dồi dào, một mặt giúp quân đội có thể tu luyện ở nơi có linh khí dồi dào, đảm bảo hiệu quả chiến đấu ưu tiên của quân đội. Mặt khác, họ cũng tạo ra một rào cản cô lập giữa người bình thường và những kẻ bất thường. Vương Lượng,
Bạn của tôi không thể chỉ đơn giản được miêu tả là không đơn giản nữa. Những gì xảy ra hôm nay chỉ là phần nổi của tảng băng chìm về sức mạnh của cậu ta. Tuy nhiên, điều này đủ khiến tôi cảm thấy tự ti. Việc một người tiên phong có thể đạt đến trình độ này một cách nhanh chóng chứng tỏ rằng người đó sở hữu nhận thức chưa từng có. Ở cậu ta, sự may mắn, lòng dũng cảm và khả năng là không thể thiếu. Thưa sĩ quan, trong trường hợp này, chúng ta thực sự không thể tăng lương thêm nữa. Nếu cô nghĩ mình không đủ khả năng để chiêu mộ cậu ta thì hãy để tôi, người bạn thời thơ ấu của cậu ấy, đi. Được rồi, cậu, đi với tôi và dọn dẹp hiện trường đi. Được. Mặc dù lần này danh tính của tôi bị lộ, nhưng tôi không hề biểu hiện bất kỳ sức mạnh nào khác ngoài thuộc tính sấm sét. Và xét theo thái độ của họ thì đây có lẽ không phải là điều xấu. Ít nhất thì tôi đã biết rằng thuộc tính sấm sét này cực kỳ hiếm, thậm chí là độc nhất. Quân đội cũng muốn có khả năng kiểm soát các thuộc tính bóng tối. Để thuyết phục tôi, họ sẽ không đe dọa hay đàn áp tôi, nhưng sẽ để tôi có quyền được nói. Cũng như cách nhanh nhất để trở nên mạnh mẽ hơn vào các kênh thông tin tiên tiến nhất. Ngoài ra, sự phân chia chức năng giữa quân đội và hiệp hội Jaiki cũng được làm rõ. Quân đội là đội tuần đêm, là thanh kiếm trong bóng tối, là lá chắn của quốc gia. Hiệp hội Jaiki có trách nhiệm kiểm tra các lỗ hổng và xử lý các điểm rò rỉ trong thành phố, đảm bảo cuộc sống ổn định hiện tại của cư dân ở mức cao nhất có thể. Chính quyền đã sử dụng các khu vực hạn chế để bảo vệ người dân bình thường, đồng thời phát đi tín hiệu cho thấy năng lượng tâm linh sắp hồi sinh, theo cách tiếp cận hai hướng. Nó cũng giúp người dân bình thường có thêm nhiều thời gian để không bị hủy diệt và di rời bởi sự bất thường ngay từ đầu. Phương Dịch ngưng tụ linh khí ở bụng mình, đúng như mong đợi từ một khu vực hạn chế chứa đầy năng lượng tâm linh, ngay cả sau khi thuần hóa được sức mạnh hoang vu, tôi vẫn không cảm thấy cần phải lên cấp. Chỉ sau một thời gian ngắn ở trong khu vực cấm tràn đầy, tôi cảm thấy năng lượng tâm linh trong cơ thể mình. Đó là dấu hiệu của sự đột phá. Tôi không biết anh họ tôi đã trở về chưa. Nếu không, tôi có thể để anh ấy thử xem kỹ năng nấu nướng của tôi có tiến bộ không. Y bất ngờ thấy luồng sáng bắn thẳng lên trời. Đây là sự biến động của việc nâng cấp cõi dìu mà. Không đúng. Khí tức kinh khủng này, chẳng lẽ có một người tiên phong sắp đột phá tới cảnh giới sáng tạo linh hồn. Di chuyển đi. Đợi một chút, đây không phải là ma phủ giới, thế lực hùng mạnh này, lĩnh vực tạo linh hồn. Một người tiên phong mạnh mẽ như vậy, thực sự đang ở ngay bên cạnh tôi sao? Y rất bất ngờ, cảnh báo, giá trị ngoại lệ đã đạt đến 99. Giá trị ngoại lệ đã đạt đến 99. Từ trường dao động sức mạnh tâm linh nằm cách thành phố này 5 km về phía đông nam. Có chuyện gì thế? Mọi người, nhanh chóng đến thành phố mục tiêu. Làm sao một hiện tượng bất thường mạnh mẽ như vậy lại không bị phát hiện? Con số này đủ để phá hủy một thành phố. Một người tiên phong mới trong cõi sáng tạo linh hồn đã xuất hiện. Hay là một thảm họa lớn sắp xảy ra ở đây? Hoặc có thể là cả hai. Yêu cầu hỗ trợ ngay lập tức từ trụ sở, ngoài vũ khí hủy diệt hàng loạt, tất cả các nguồn thiết bị tiên tiến nhất, thiếu tá Hàn. Báo động đã rõ, dị thường đã được loại bỏ, những người tiên phong đã được thăng chức. Phương Dịch thở ra một hơi, một bước đột phá như thế này sao? Một ngôi sao trong cõi sáng tạo tinh thần, ngoài việc cơ thể trở nên nhẹ hơn thì có vẻ như không có nhiều sự khác biệt. Có tin nhắn trong điện thoại Phương Dịch, Vương Lương. Anh hùng Lương Sơn, gửi một tấm ảnh, thật kinh hoàng. Một đám cháy lớn bùng phát tại sân chơi của trường Đại học Thanh Thành, nóng, bạn, nhìn này. Thông tin nội bộ đã xác nhận có hiện tượng bất thường xảy ra ở khu vực ô nhiễm, và đây là lần thứ hai. Phang ý cậu là nhiệt độ cao bất thường ở cổng Bắc à? Lần này nó biến thành một đám cháy ở sân chơi à? Anh hùng Lương Sơn, vậy là bạn đã từng nghe nói đến chuyện này rồi. Người ta nói rằng trước đây có một người tiên phong đã dọn dẹp khu vực ô nhiễm của Đại học Thanh Thành, nhưng không hiểu sao hiện tượng bất thường này lại xuất hiện trở lại. A ha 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 ha, đừng nói là tôi đã nói tin này với bạn nhé. Vang, được rồi, tôi sẽ đi tìm thủ lĩnh của cậu ngay. Anh hùng Lương Sơn, xin chào. Nói đến đây, anh bạn, tôi phải nhắc nhở cậu rằng cậu quá mạnh. Cấp trên của tôi đã nói rằng họ không thể kiểm soát cậu được nữa. Tôi không thể bảo vệ cậu nữa. Sau này cậu phải cẩn thận khi ra ngoài. Phương Dịch nhìn vào điện thoại, Vương Lượng nói đúng. Đây chính là lý do vì sao tôi luôn cảnh giác với quân đội và hội Jaiki. Việc quá nổi tiếng chưa chắc đã mang lại lợi ích, đó là lý do tại sao tôi vẫn giữ nguyên thuộc tính Dương Yến và sức mạnh của kiếm pháp hỏa hồng. Vang, đừng lo, tôi sẽ cẩn thận. Tôi vẫn còn một lá bài chủ. Em đã về rồi. Anh họ ơi, anh ăn chưa? Em mang đồ ăn cho anh này. Được rồi, cứ để ở đó đi, anh sẽ ghé qua sau. Than ôi, anh họ tôi có tính cách tốt và không có thói quen xấu. Vấn đề duy nhất của anh ấy là lười biếng. Tôi vui vẻ ở nhà và thậm chí không phải đi học đại học. Tôi cầm điện thoại suốt ngày. Tôi không biết mình có đi học đại học hay không. Nhưng, chúng tôi, những người tiên phong,
bận rộn suốt ngày, tìm kiếm cơ hội trên trời dưới đất. Anh ta phải giả vờ và ẩn náu trước mặt mọi người, nhưng anh họ của tôi lại sống một cuộc sống vô tư như vậy. Trong cùng một khu vực, một vị tạo hồn cảnh tôn giả đáng sợ và kinh thiên động địa thậm chí còn xuất hiện. Những người tiên phong nhận thấy chuyển động bất thường này có lẽ sẽ sớm truyền bá tin tức, thôi kệ. Đến lúc đó tôi sẽ bảo vệ anh họ tôi. Tôi chỉ coi đó là quà đáp lễ vì đã cho tôi ở lại thôi. Trước là nhiệt độ cao, lần này là hỏa, chẳng lẽ cũng là thuộc tính dương sao? Nhìn vào hình ảnh, có thể thấy đám cháy bùng phát rất nhanh và ngọn lửa rất dữ dội. Các cây cối và bồn hoa xung quanh sân chơi đều bị thiêu rụi và biến thành tro bụi, và hiện cũng đã được phong tỏa. Video quá ngắn và kết thúc đột ngột. Tình hình có vẻ nghiêm trọng hơn nhiều so với tình hình trước đó ở cổng Bắc. Tôi không biết lần này Dương sẽ có những đặc tính khác biệt gì. Nếu bạn muốn đến đó trực tiếp, bạn phải liên lạc với cô ấy. Ngày hôm sau, Đại học Thanh Thành, tôi nghe nói trường đại học đang cháy và không thể dập tắt được. Có đúng vậy không? Có thương vong không? Tại sao không có báo chí đưa tin về một sự cố lớn như vậy? Về vấn đề an toàn cho học sinh và vật liệu dễ cháy trong trường học, hai người này là ai vậy? Trông họ thật ấn tượng. Chúng tôi bị nhốt bên ngoài, tại sao họ có thể vào ngay được? Cháy thế này, đây có phải là lửa từ thiên đường không? Lửa trời. Đúng, đó là tên chính thức. Ngọn lửa bất ngờ bùng lên mà không hề báo trước. Không có cách nào để dập tắt. Tất cả những gì chúng tôi có thể làm là chờ nó thiêu rụi tất cả những gì nó muốn. Nó có phù hợp không? Phương Dịch, tôi đến phòng hiệu trưởng đây. Cậu muốn đợi ở đây hay đi cùng tôi? Cô cứ đi đi, tôi sẽ ở ngay đây. Hãy cẩn thận nhé, chúng ta sẽ gặp lại nhau sau. Phương Dịch đang đi lại gần chỗ ngăn cách, đất cháy đã lạnh lẽo, chẳng lẽ không còn chút linh lực nào từ thiên hỏa sao? Tất nhiên là không thể thu thập được rồi. Có vẻ như tôi đã nghĩ quá đơn giản. Có người nào đó lên tiếng, Sở Thanh Ly, có thật là anh không? Sao anh lại ở đây? Ê, Phương Dịch, có phải là người yêu cũ mà anh nhắc đến không? Người mới chỉ đỗ một trường cao đẳng thôi. Anh ơi, em biết anh đến đây là vì anh vẫn còn lưu luyến Thanh Ly. Nhưng thực tế đang ở ngay trước mắt, vậy nên hãy bỏ cuộc đi. Phương Dịch ngơ ngác, hoài niệm về cô ấy. Này, kia không phải là Sở Thanh Ly sao? Sao lại có con trai ở đây? Không biết chàng trai nghèo nào đang theo đuổi mỹ nhân học đường Chu nhỉ? Tôi chưa từng gặp anh ấy trước đây. Anh ấy có học cùng trường với chúng ta không? An ninh trường học thế nào rồi? Họ không nói sẽ tăng cường giám sát sao? Sao lại cho người ngoài vào nữa vậy? Tôi ghét nhất là có người đến đây lợi dụng tôi. Thanh Ly hiện là mỹ nhân của trường đại học chúng ta, tôi khuyên anh nên suy nghĩ kỹ nhé. Anh có biết có bao nhiêu chàng trai giỏi hơn anh đang theo đuổi Thanh Ly không? Hiện tại anh không có trong danh sách chờ. Quay lại đi, đây không phải là nơi dành cho anh. À, còn một điều nữa, trường chúng ta đang bị phong tỏa nghiêm ngặt. Sao anh vào được? Nếu anh không giải thích rõ ràng, tôi sẽ báo cảnh sát đấy. Chẳng phải trước đây anh ấy đã nói sẽ không hối hận khi chia tay sao? Bây giờ anh ấy đang làm gì? Nói một đằng nhưng ý lại một nẻo. Phương Dịch, đây có phải là bạn của cậu không? Bạn cùng lớp cấp 3, thực ra không phải bạn bè. Ồ, hóa ra họ chỉ là bạn cùng lớp thôi. Cô ấy nhìn hai người họ, thật là một luồng khí mạnh mẽ. Người phụ nữ này là ai? Tại sao tôi lại không quen biết Phương Dịch? Tôi vừa nói chuyện với hiệu trưởng. Vụ cháy nghiêm trọng hơn chúng ta nghĩ, và thật khó để giải thích hết mọi chuyện cùng một lúc. Hiệu trưởng sẽ đưa chúng ta đến điểm cháy ban đầu. Danh tính hiện tại của cậu ở đây là một cố vấn quân sự đặc biệt, nên cậu cũng phải đi theo. Không vấn đề. Mọi người giải tán. Không ai được phép đến gần sân chơi trong thời gian đóng cửa. Trường học, hiệu trưởng. Hiệu trưởng thường rất bận rộn và khó gần. Nghe nói ngay cả hiệu phó cũng khó mà gặp được ông. Thậm chí có người còn nói rằng không một ai trong toàn trường từng thấy ông ấy cười. Ông ta đến đây là vì người phụ nữ này và Phương Dịch sao? Hiệu trưởng quả nhiên đã xuất hiện. Chẳng lẽ ông ấy dẫn người đến bắt hai kẻ đột nhập này sao? OG ấy đứng trước mặt hai người họ. Xin chào, cậu có phải là cố vấn Phương mà trưởng phòng Kỳ giới thiệu không? Tôi rất lo lắng về tình hình bất thường ở trường gần đây. Tôi lo học sinh sẽ bị thương do hỏa hoạn. Sẽ rất tuyệt nếu cậu có thể đến và giải quyết nó. Tôi sẽ để lại mọi chuyện ở sân chơi cho cậu. Thanh Ly ngơ ngác nhìn họ. Mọi người, xin hãy lùi lại. Không được xem nữa. Tôi có bị hoa mắt không vậy? Hiệu trưởng già thế mà lại cúi chào cậu bé này. Có lẽ anh ta có một danh tính đặc biệt nào đó. Không có gì ngạc nhiên khi anh ấy có thể vào được trường chúng tôi, chỉ cần nhìn vào sự xa hoa và cách đối xử. Ai vừa nói anh ta là người theo đuổi hoặc bạn trai cũ của Sở Thanh Ly? Làm sao có thể như vậy được? Cho dù tôi có đuổi theo cô ấy cũng chưa chắc có thể đuổi kịp. Bạn không nhận ra sao? Anh chàng trẻ tuổi này đã phớt lờ Sở mỹ nhân suốt thời gian qua. Đại học Thanh Thành, sau khi ánh nắng vàng rực rỡ ở cổng phía bắc của trường đại học tan biến,
Tôi nghĩ rằng mọi chuyện đã gần kết thúc. Vài đêm trước, một sân chơi bất ngờ bốc cháy và ngay cả xe cứu hỏa cũng không thể dập tắt được. May mắn thay, không có học sinh nào ở đó vào ban đêm nên chúng tôi có thể phong tỏa hiện trường kịp thời. Nhưng rồi, sân chơi thứ hai, sân chơi thứ ba, chúng ta vẫn có thể giải thích vụ cháy ở một sân chơi, nhưng rồi từng ảo ảnh cứ liên tiếp hiện ra. Tôi tận mắt chứng kiến những ngọn lửa từ trên trời rơi xuống và những ngọn lửa đỏ lơ lửng giữa không trung không rõ lý do. May mắn thay, đám cháy ở các sân chơi sau đây đã được dập tắt. Mùi khét rất nồng. Chiếc rổ bóng rổ này có phải là điểm bắt đầu của đám cháy không? Đúng vậy, chỉ có ngọn lửa ở đây là không bao giờ dập tắt được. Cái gì thế này? Một công cụ phát hiện sức mạnh tâm linh bất thường cơ bản, cậu có thể hiểu theo cách này. Nếu ngưỡng vượt quá 10, người dân bình thường sẽ bị chặn. Cuộc sống của người dân thường rất mong manh. Chỉ cần một bất thường từ 10 trở lên đồng nghĩa với một thảm họa thiên nhiên không thể tránh khỏi đối với họ. Cái này, cao quá. Ôi không, ngưỡng này quá cao. Nếu cứ tiếp tục như vậy, e rằng không chỉ Đại học Thanh Thành mà cả thành phố đều sẽ bị ảnh hưởng. Chúng ta phải lập tức phái 3 tên lính quỷ phủ 3 sao và 7 tên lính quỷ phủ 2 sao tạo thành đội hình chống cự. Sức mạnh tinh thần tối thượng, cảnh giới vững chắc nhất. Cố vấn Phang, ngọn lửa tấn công Phương Dịch lại tăng nữa rồi. Ngưỡng 110 đã có thể được phân loại là dị thường cấp S rồi. Cậu ấy đã vào rồi, bây giờ tôi phải làm gì? Sao cậu ấy dám một mình tiến vào? Cho dù cậu ấy có là chiến sĩ mạnh nhất trong khu vực cấm địa đi nữa, lần trước, thuộc tính dương đã giúp tôi chặn được sấm sét, nên ngọn lửa trên trời này tự nhiên cũng có thể chặn được. Tuy nhiên, khi bảo vệ cơ thể, nó không thể chạm vào ngọn lửa ban đầu, cũng không thể kích hoạt khả năng biên soạn kỹ năng. Vì vậy, trước tiên tôi phải đi đến khoảng cách gần nhất với nguồn ngọn lửa, và sau đó, dòng lửa lao tới, Phương Dịch đưa tay lên, cả hai đang đối diện với nhau. Dòng lửa há miệng to lên, phát hiện biến động mạnh về đặc tính của đám cháy trên bầu trời, ha ha, đúng là thiên hỏa, thậm chí còn mạnh hơn cả lực lượng hoang vu. Nhưng tôi phải hấp thụ, bắt đầu biên tập sức mạnh tối thượng, thành công. Đã có được thuộc tính lửa trời kỹ thuật phong ấn lửa bầu trời Cửu Long thiên hỏa, trừ tà, phong ấn yêu ma. Phương Dịch chuyển hướng lên trời, công pháp mà bạn đã biên soạn không cần học, đã được mở khóa. Từ một dòng lửa chia làm 3, đang trích xuất các thuộc tính. Nhận được thuộc tính lửa trời, trên mặt Phương Dịch xuất hiện những dấu ấn, Cửu Long thiên hỏa phong ấn thuật. Sau lưng Phương Dịch mọc ra những sợi xích đỏ, nhưng sợi xích đó bao quanh những ngọn lửa, đây là hơi thở của phong ấn. Tôi đã từng nhìn thấy khu vực cấm địa được phong ấn bởi những người tiên phong cấp cao của quân đội. Thao tác của người đó khác với Phương Dịch, nhưng khí tức phong ấn lại cực kỳ giống nhau. Thu nhỏ, sợi xích đó quấn cục lại và nhốt ngọn lửa bên trong, những ngọn lửa bên ngoài cũng đang bị thu vào trong. Phương Dịch đưa hai tay để cho ổn định phong ấn, tôi tạm thời phong ấn thiên hỏa ở đây. Trước tiên đừng mở sân tập, đừng sửa chữa, cũng không cho phép người khác đến gần đây. Bằng cách này, ít nhất ngọn lửa trời sẽ không tiếp tục lan rộng nữa. Ngài cứ yên tâm, sân vận động sẽ không được mở cửa trở lại đâu. Dù sao thì trường học cũng không chỉ có một sân vận động này. Kỳ Lan không nói gì, Đại học Thanh Thành và Đại học Bắc Kinh rất kiêu ngạo, họ có tới 7 hoặc 8 sân chơi. Cố vấn, ngài thật hài hước. Nếu ngài có nhu cầu, hiệu trưởng, tôi còn có một số việc muốn nói với cố vấn Phương. Không vấn đề gì, không vấn đề gì, mời, có chuyện gì thế? Phương Dịch, cậu giấu rất kỹ. Cũng tạm thôi, ngọn lửa trên trời này khá mạnh và khó đối phó. Đừng giả vờ ngốc nghếch, cậu biết tôi đang nói đến việc cậu che giấu tài năng và địa vị của mình. Thôi bỏ đi, việc người tiên phong có bí mật cũng là điều rất bình thường, đặc biệt là khi mạnh như cậu. Phương Dịch, tuy tôi không có quyền yêu cầu cậu làm bất cứ điều gì, nhưng tôi hy vọng cậu sẽ lắng nghe những điều tôi sắp nói tiếp theo. Vào thời điểm quan trọng của những thay đổi lớn lao trên thế giới, nước Hạ đang rất cần những nhân tài hàng đầu như cậu. Khi linh khí hoàn toàn hồi phục, năng lực của cậu sẽ tương đương với sức mạnh hạt nhân hiện tại. Dù là các khu vực cấm quân sự hay hiệp hội linh khí, họ đều sẽ tranh giành để cậu gia nhập. Thậm chí có khả năng lực lượng cấp cao từ các quốc gia khác sẽ mời cậu và đưa ra những điều kiện hào phóng. Đương nhiên, tôi không phủ nhận tôi có những suy tính riêng. Nếu cậu có thể gia nhập quân đội, đối với chúng tôi ở khu vực cấm, có thêm một người bạn cũng là có thêm một con đường. Vì vậy, tôi khuyên cậu nên bắt đầu suy nghĩ ngay bây giờ. Để tránh trường hợp đến lúc đó vẫn chưa quyết định được, tôi tò mò một điều. Tại sao cô và Vương Lượng không muốn mời tôi vào khu vực cấm, hay thậm chí còn nghĩ tôi không xứng đáng? Đương nhiên là vì khu quân sự cấp truyền thuyết kia, bọn họ mạnh đến mức hơi biến thái rồi. Vậy nên tôi nghĩ cậu sẽ hứng thú với họ hơn. Ồ, cấp độ hàng đầu sao? Tất nhiên rồi, nhưng tôi không gặp họ thường xuyên. Tôi nghe nói dạo này họ khá bận rộn, bộ phận quân sự hùng mạnh nhất của nước Hạ gần đây bận rộn đến nỗi các sĩ quan từ các khu vực quân sự khác cũng nghe được tin tức. Thôi kệ, đi thôi.
Hiệu trưởng nói sẽ mời chúng ta ăn cơm ở căng tin trường Đại học Thanh Thành. Có vẻ như họ cũng đang gặp phải rắc rối đáng kể. Điều này cho thấy đã có một số dị thường cực kỳ đáng sợ có khả năng vượt xa những dị thường trước. Nghe giọng điệu của Kỳ Lan thì những người tiên phong này chắc hẳn phải cùng cảnh giới tạo linh với tôi, thậm chí còn mạnh hơn. Ngày phục hồi linh khí đang đến gần. Tôi cảm thấy sự chuẩn bị của mình vẫn chưa đủ. Làm thế nào tôi có thể tối đa hóa việc sử dụng thuộc tính lửa trời mà tôi vừa thu thập được trên sân chơi. Ngọn lửa từ thiên đường cháy không theo bất kỳ quy luật nào và không để lại bất cứ thứ gì ở bất cứ nơi nào nó đi qua. Giống như một đám cháy rừng bất tận, hoàn hảo để giải quyết những hiện tượng bất thường có quy mô lớn và sinh sôi vô hạn, hiểu rồi. Liệu nó có hoàn toàn phù hợp với kỹ thuật kiếm lửa của tôi không? Càng hoàn thiện thì càng tốt. Núi sau, đây là Phương Dịch đang đi và cầm thánh kiếm, phía sau núi không có gì bất thường, nhưng bọn họ vẫn bị chặn lại. Tuy nhiên, tin tức từ quân đội hẳn không thể đến nhanh như vậy. Biết rằng tôi sẽ thực hành và thử nghiệm ở vùng núi phía sau. Phương Dịch dừng trước tấm bảng cảnh báo, ngọn núi này rất nguy hiểm, xin đừng lên núi. Người duy nhất biết thói quen của tôi có lẽ là Hiệp hội Linh khí. Cậu ấy đưa tay lên cằm và nhớ lại, có phải là đã tặng cả mảnh đất này cho tôi để thử nghiệm rồi không? Nếu đã như vậy, cung kính không bằng tuân lệnh. Cậu ấy cảm nhận được gì đó, khoan đã, ngọn núi này mà cũng có kẻ tạp nham lẻn vào sao? Có một con gì đó đang trên cây, khí tức này giống hệt với cái đã gặp trước đây ở nhà máy. Tuy nhiên, nó không đậm đặc bằng. Một con khỉ biến dị nó đang du trên cành cây, Phương Dịch đã thấy và nhếch mép cười và chuẩn bị biên soạn thuộc tính lửa trời vào thanh kiếm. Lại còn có thần trí mà cân nhắc thực lực của kẻ địch, xem có nên phát động tấn công hay không. Vậy thì hãy xem cho kỹ đi. Bạn có muốn tiêu hao điểm biên soạn để biên soạn thuộc tính lửa bầu trời vào không? Có, không, có. Thanh kiếm của Phương Dịch bắt đầu cháy lên, lửa trời cháy mãi kết hợp với xích hỏa đao thuật của ta, rốt cuộc sẽ có hiệu quả như thế nào? Cậu ấy quay mặt lại khiến con khỉ khoản, Phương Dịch chém xuống tạo ra hai con rồng về phía con khỉ, cứ lấy ngươi ra mà thử dao. Con khỉ không kịp làm gì đứng nhìn đòn tấn công bay tới, nó đã chạy nhưng không kịp bị đòn của Phương Dịch tấn công trúng, khiến nó la hét. Sau khi đánh bại con khỉ, cậu ấy tiến tới thu sức mạnh về, năng lượng của ngọn lửa hiện tại đã tăng lên đáng kể, nó cao hơn gấp đôi so với xích hỏa đao thuật, thậm chí có thể cao gấp 3 lần. Phương Dịch chạm vào ngọn lửa trên kiếm, hơn nữa, năng lượng này không có tác dụng với bản thân tôi. Phương Dịch đưa tay lên nhìn, mát mẻ, vậy thì đuổi theo và xem người đó đi. Cùng lúc đó có người đang phát trực tiếp, mọi người ơi, tôi thực sự không phải là kẻ nói dối, từ nhỏ tôi đã là kiểu người siêu may mắn, bạn hiểu không? Có một người đang nói chuyện thông qua phát trực tiếp, mặc dù đây là ngày đầu tiên tôi phát sóng trực tiếp, nội dung sẽ chủ động tìm đến tôi. Cô ấy nhìn thấy gì đó, có con khỉ biến dị tấn công đẩy ngã cô ấy, và chiếc điện thoại phát trực tiếp cũng đã rơi xuống. Khi vừa chạm đất thì chiếc điện thoại đã nứt màn hình, và quay lại cảnh con khỉ đang ngồi trên người cô ấy và bóp cổ, cô ấy đang dần mất ý thức, con khỉ thì nhìn cô ấy. Từ đâu hai đầu rồng bay tới khiến nó giật mình, trong điện thoại cũng đang phát trực tiếp cảnh con khỉ đã buôn cô gái và chạy do đầu rồng bay tới. Lượng người xem trực tiếp đang tăng rất nhanh, cô ấy đã ngồi dậy và cầm lấy chiếc điện thoại, quay đán lửa phía trước, tôi đã quay được. Có người đang đứng trong lửa. Phương Dịch đang chiến đấu trong lửa, chắc chắn là một vị thần đã cứu tôi. Có rất nhiều người nói về Phương Dịch, bạn của Thanh Ly đang xem đoạn đó và cô ấy đứng kế bên, Thanh Ly, mau đến xem. Người trời hạ phàm cứu người kìa, thật sự có cao nhân tu hành tồn tại. Thiên hỏa cũng là thật, đừng tin những thứ bạn thấy trên mạng. Những nội dung trực tuyến thường là diễn kịch và sử dụng hiệu ứng đặc biệt. Thanh Ly liếc mắt nhìn qua, cô ấy bất ngờ còn bạn cô ấy thì cười và chỉ vào màn hình. Đây là. Bạn nghĩ sao? Tôi đã nói là đúng mà. Đẹp trai quá. Cô ấy nghĩ tới Phương Dịch, video này hoàn toàn là giả. Tất cả đều là hiệu ứng đặc biệt. Không thể nào, đây tuyệt đối không thể là anh ấy, chỉ là dáng người của hắn có chút giống, nếu thật sự là hắn thì đã sớm bị thiêu thành tro rồi. Nếu đúng là vậy, hắn sẽ không nhân cơ hội này trả thù mình đâu, đúng không? Chết tiệt, mình sẽ không bao giờ nhượng bộ. Người phụ nữ xinh đẹp 81 tuổi và Y đang xem video đó. Y, người này có quen không? Rất giống với người tiên phong đã cứu chúng ta khỏi dây leo trước đây, tôi cũng cảm thấy như vậy. Ngoài ra, gần đây tôi mới phát hiện ra rằng có một vị đại thần đã đột phá đến cảnh giới tạo linh cảnh và sống gần nhà tôi. Liệu hai người này có phải là cùng một người không? Có hai người khác đang xem video. Lão Lý, bạn xem anh ta có phải là Phang không? Cảm thấy anh ta lại mạnh lên không ít. Trời ơi, tư thế cầm kiếm giống hệt nhau. Chúng ta trước đây thật sự đã ôm được đùi rồi, có hiệp hội linh khí, cuộc khủng hoảng trong thành phố đang đến gần và chúng ta đang thiếu hụt những người tiên phong. Phía bên trong rất nhiều người đang họp, Thành Huỳnh đang đứng lên và nói chuyện với người ngồi giữa.
Bọn họ nói rằng quân đội đã có cuộc trao đổi sâu với Phương Dịch. Thanh Huỳnh, tôi tin là anh ấy sẽ giúp chúng ta. Còn ở bên phía quân đội cũng đang họp, cậu ta đã thăng cấp lên tạo linh cảnh trong thời gian ngắn như vậy. Đây là quái vật gì vậy, quá bất thường, hơn nữa, cậu ta có bao nhiêu thuộc tính cao cấp? 3 hoặc nhiều hơn 3. Với tiềm năng to lớn như vậy, khả năng răn đe của chúng ta không khác gì một trò hề, và việc thuyết phục cậu ta chính là cách duy nhất. Ý ngài là những người ở trên đã quyết định đích thân đến đó, quyết định đã được đưa ra, nhưng các giám đốc điều hành cấp cao dường như vẫn chưa sẵn sàng hạ thấp địa vị của mình và tiếp cận Phương Dịch. Suy cho cùng, những người tiên phong hàng đầu trước đây đều xuất hiện trong quân đội, người đó đã đi, hãy xem Phương Dịch còn thiếu những gì, các vật phẩm như vũ khí và trang bị mới được phát triển. Thông tin về các địa điểm phù hợp để tu luyện cũng có sẵn. Tất cả những thứ này đều có thể được gửi cho cậu ta. Ngoài ra, buổi phát trực tiếp này và các video đã được lan truyền cần được xử lý. Toàn bộ giới linh khí của Hạ Quốc đều đã chú ý tới hắn, thằng nhóc này, thật đáng mong đợi màn thể hiện tiếp theo của nó. Có máy đo nhịp tim, thầy ơi, có vẻ như Hạ Quốc đã có hy vọng mới rồi. Có một người đang ngồi trước giường bệnh, nếu một người có thực lực như vậy xuất hiện, cơ hội thầy tỉnh lại sẽ nhiều hơn một chút. Một ngày sau, Phương Dịch đang ngồi ăn sáng, tin đồn lan truyền nhanh chóng vào ngày hôm qua, thật bất ngờ khi một người phát sóng trực tiếp lại chui vào núi sau để phát sóng. Vì độ hot, lá gan cũng đủ lớn. Cậu ấy cắn miếng bánh và nghĩ video không còn hiển thị trên toàn bộ mạng internet, livestream cũng đã bị cấm. Hẳn là do quân đội hoặc hiệp hội linh khí làm. Phương Dịch nhìn vào phòng của Y, khoan đã. Lâm Y một đêm không về, cũng không nhắn tin cho tôi. Tình huống gì vậy? Ngay cả khi đang làm nhiệm vụ, Phương Dịch liền gọi cho Y, sao cảm giác không ổn lắm, con bé này không đến nỗi không đáng tin như vậy chứ. Xin chào, người dùng bạn đang gọi không có trong vùng dịch vụ. Phương Dịch đứng dậy, tệ quá tôi phải đi tìm em ấy. Y và người phụ nữ xinh đẹp 81 tuổi đang đi trong khu rừng. 81. Bạn có thể tính sơ bộ chúng ta đã bị mắc kẹt ở đây bao lâu không? Cả hai đều đã bị thương, có lẽ là 10 tiếng. Tôi không biết chính xác. Xin lỗi, là tôi đã làm liên lụy đến bạn. Lúc đầu tôi nghĩ đó chỉ là một bóng ma bình thường. 81 ôm bụng ngay chỗ bị chảy máu. Y an ủi, được rồi, đừng xin lỗi nữa. Suy cho cùng, tôi không đủ mạnh mẽ. Hãy nhớ, giữ cảnh giác, giữ sức. Y nhớ lại lúc Phương Dịch thăng cấp tạo linh cảnh, nếu tôi có thể giống như vị đại nhân đó thì có con quái phía sau nó đưa tay lên chuẩn bị tấn công Y và 81.